Dạ, chào bác. Cháu xin bác giới thiệu gia đình của bác ạ. Dạ, cảm ơn cô Quyền. Tôi xin tự giới thiệu, tôi là bác sĩ Trương Hữu Độ ở Calgary. Tôi đã hành nghề bác sĩ gia đình từ năm 1986. Và bên trái tôi là bác sĩ Trương Lâm Liễu Kim, vợ tôi cũng làm chung phòng mạch. Và bên phải tôi là bác sĩ Trương Hữu Tâm, cũng là bác sĩ gia đình, đã làm chung phòng mạch hơn 11 năm nay. Dạ. Rồi để mà mở đầu câu chuyện đó, cháu xin bác trở lại năm 1974-75 trước 30 tháng 4. Bác mô tả được cái cuộc sống của bác lúc đó được không ạ? Dạ được, dạ, cảm ơn cô Quyền. À, tôi là một bác sĩ quân y mà tôi được học ở trong trường quân y từ năm thứ nhất y khoa. Năm đó là tôi nhớ năm 1966. Năm 1967 là tôi đã thi vào trường quân y và được đào tạo ở trong trường quân y, gửi sang trường y khoa để học. Thì sau 7 năm tôi ra trường năm 1973 và được bổ nhiệm đi sư đoàn 25 bộ binh để làm bác sĩ cho trung đoàn 46 bộ binh. Ở trong khi mà làm việc trong trung đoàn 46 bộ binh đó thì tôi phải đi theo trung đoàn để hành quân cái vùng những tỉnh trong tỉnh ở phía đông bắc của Sài Gòn là tỉnh Tây Ninh và tỉnh Gò Dầu. Thì trong những cái năm đó là những năm cuối của cuộc chiến, thành ra cái trận đánh ở những năm đó rất là khốc liệt và có những cái trận pháo kích mà chúng tôi phải chịu đựng suốt ngày đêm. Có những trận pháo kích mà trong cái vô căn cứ của chúng tôi ở đó là liên tiếp cả tuần lễ, cứ mỗi 5 phút thì Việt Cộng bắn pháo vô trong đơn vị mà phải chịu vậy cả tuần. Và trong đó thì khi mà tôi ra trường được 6 tháng thì ông trung đoàn trưởng của tôi đã qua đời trong một cái trận pháo kích. Và ông trung đoàn trưởng đó, ông là rất tốt. Ông lúc đó ông còn chỉ có 1 tháng nữa là ông được hưu trí thì ông mất. Và sau đó thì có một trung tá khác được bổ nhiệm về làm trung đoàn trưởng và là trung tá Nghiêm. Và tôi ở làm việc với ông trung tá Nghiêm đó cho đến cái ngày mà 35 tháng 4 75, ngày 30 tháng 4 năm 75 mất nước thì ông trung tá Nghiêm phải đi cải tạo và tôi cũng phải đi cải tạo luôn. Thành ra trong cái thời gian mà trước 75 đó, tại vì đi theo trong trung đoàn để tác chiến, thành ra thỉnh thoảng mới được về hậu cứ và được về Sài Gòn. Còn phần lớn là tôi phải đi theo quân đội. Cho đến cuối năm 74, đầu năm 1975 thì tôi có lập gia đình với vợ tôi, là lúc đó cũng đang học y khoa, năm cuối của trường y khoa. Và sau khi làm đám cưới xong thì tôi phải trở về đơn vị để tác chiến lại cho đến cái ngày mất nước. Yeah. Còn bác sĩ Kim là ở Sài Gòn lúc đó. Dạ, chúng tôi ở Sài Gòn. Và nếu hỏi tôi mà kỷ niệm trước 30 tháng 4 75 thì cái cuộc sống của tôi chỉ biết có trong gia đình và đi học, rất là bình an, không biết lo nghĩ là cái gì. Nhưng mà tới chừng tôi chỉ nhớ mãi là cái ngày đám cưới của tôi này đó, thì cái đêm đó khách tới rồi là thì tuyên bố là giới nghiêm, thành ra phải đi về.
Dạ Tám đi về không có ăn uống, không có nhạc gì hết. Trong cái buổi tiệc mà đãi cho bạn bè đó, thì cái ngày đó là cái ngày giới nghiêm, thì mình biết được là lộn xộn rồi. Vậy thôi. Và sau đó thì tôi cứ phải lo, sống trong lo âu, chứ không có phải là vui vẻ bình an, mà chỉ có biết lo học thôi. Thì tại vì lập gia đình với một cái ông mà trong quân đội, thành ra mình lo nhiều lắm đến cái thời chiến tranh. Lúc đó là bác cái mấy tuổi? Lúc đó thì tôi năm 1975 thì tôi được 27 tuổi. Mà bác trai đi thì là bác ở một mình, hay là bác ở với bố mẹ, hay là bác ở với ai? Khi nó đi đâu? Đi chiến trường á. Đi ra chiến trường hả? Thì tôi có chồng thì đi theo chồng, thì đi qua ở với bên nhà bên mà bố mẹ của anh Độ. Dạ. Xong rồi lúc đó bác đi làm chưa? Lúc đó tại vì cái năm cuối của trường y khoa, thành ra tôi mãi miệt là phải lo học thi để cho tháng 5 là thi ra trường. Nhưng mà 30 tháng 4 thì đã mất rồi. Trường y khoa là lộn xộn hết ráo rồi. Nhưng thì cái lúc đó mạnh ai nấy chạy, mạnh ai nấy đi, cái mất hết rồi mấy thầy. Nhưng mà sẵn đây nói thì cái lớp của tôi ra trường là năm 1975. Phải nói là cái lớp 75 ra trường này của tôi rất là mang ơn cái ông thầy, là ông thầy bác sĩ Đậu Anh và bác sĩ Đặng Văn Chiếu, là người đã ký tờ giấy xác nhận cho cái lớp khóa 75 của chúng tôi là đã học hết cái chương trình của y khoa Sài Gòn và sẽ ra trường. Và chính nhờ cái tờ giấy đó đã giúp cho Kim khi mà qua bên này thi trở lại và trở lại hành nghề lại. Thành nên sẵn dịp đây tôi nói lên cái lời rất là cảm ơn hai thầy. Thành cái ngày mà 30 tháng 4 đó, mấy cái kỷ niệm của hai bác là gì? Cái ngày 30 tháng 4 đó thì cái ngày hôm đó cũng may là tôi có một bác sĩ đồng nghiệp đã lên thấy tôi ở trên đơn vị, thành ra tôi được về nghỉ trong 3 ngày chót. Thì tôi không ngờ là khi cái ngày mà tôi trở về Sài Gòn đó thì là ngày 27 tháng 4, thì đến ngày 30 tháng 4 đó thì tôi không trở lên đơn vị được nữa. Vì những ngày đó là Việt Cộng đã đánh chặn đường, không có trở về đơn vị được. Thành ra cái ngày 30 tháng 4 tôi kẹt ở Sài Gòn, thì thấy cảnh rất là đau khổ, là những cái cảnh lộn xộn quân đội của Việt Cộng đã tràn vô Sài Gòn. Những người du kích đó bắt đầu họ xuất hiện, họ bắn lung tung hết, bắn vô cùng hết. Và có một số người ở trong thành phố Sài Gòn đó, họ sợ, họ chạy ra ngoài bến tàu Bạch Đằng đó. Thì tôi có ra đó, tôi có chở Kim ra ngoài đó để mà xem, thì thấy trên 2 chiếc tàu hải quân còn ở đó, mà người ta leo lên tàu đó đông nghẹt hết, leo lên, có nhiều người té xuống sông ấy. Tôi thấy buồn quá, thành ra thôi trở về nhà. Tôi nói là thôi bây giờ mình ở đây sống chết gì cũng ở lại để mà làm được cái gì được thì làm. Thành ra cái ngày đó là đi dọc đường đó thì tôi thấy có nhiều người lính đã tự sát, những người lính của lính nhảy dù ở trong trại Hoàng Bảo Thám đã tự sát. Vì nhà tôi ở gần ở trên cái trại lính, nó rất là buồn. Khi mà bác ra cái sông Bạch Đằng mà bác có ý định là có thể là lúc đó là có cơ hội để mà ra đi đó, Dạ. Thế là trong cái cảnh đó bác thấy cái gì mà làm cho bác đổi ý?
là thấy cái cảnh cái người mà của mình đó lên trên tàu nó chứa rất là đông, nhiều người phải đeo trên những cái sợi dây cáp của tàu đó để leo lên tàu. Thành ra tôi thấy cái cuộc sống của mình nếu mà đi như vậy cũng không có an toàn, mà mình thấy được cái cuộc sống của mình nó không có ý nghĩa gì nữa. Thành ra tôi nói thôi ở lại có chết thì cũng, nếu mà có bị xử tử thì cũng ở lại thôi. Kim xin có ý kiến ngay chỗ này đó. Thì cái cảm nghĩ của Kim ngay cái phút đó thấy cái cảnh mà đồng bào giành nhau mà leo lên tàu để mà được đi, rồi rớt lên rớt xuống, người này kéo người kia đó, thì anh đội tụi này, anh đội chở Kim trên chiếc xe Honda, tụi này đậu xa xa một chút giòn thôi. Thì Kim có nói, cái nghĩ trong đầu và nói với anh Độ, nó thôi đi, mình bây giờ coi như chấm dứt hết chiến tranh rồi. Nói thật ra Kim không có cái quan niệm nghĩ tới cái chiến tranh đánh giặc cái gì hết á, tại vì ở trong Sài Gòn, lớn lên trong Sài Gòn mình an bình quá mà, phải không? Rồi thì Kim mới nói thôi bây giờ thôi mình về đi, mà lúc đó cũng không biết là phải đi cải tạo. Lúc đó chỉ nghĩ là thôi giờ bị về, anh không cần đi lính nữa, bây giờ mình về, hai đứa cũng trong nghề bác sĩ thì mình giúp làm trong bệnh viện, mình làm cái công chuyện của mình, tới đâu được tới đó, mình giúp được tới đâu hay tới đó, thế thôi. Tại vì cũng không biết cái gì để mà mình bàn tính cái gì đó, thành ra quyết định đi về để mà chỉ lo làm việc thôi. Xong rồi sau đó thì là bác trai phải đi cải tạo hả? Dạ. Sau đó khi tôi về nhà đó thì được khoảng 3 ngày sau thì khi mà ở trên tổ chức phường khóm đó kêu ra trình diễn, chính phủ cách mạng lúc đó kêu ra trình diễn, thì tôi phải trình diễn ở trong một cái đến một trường trung học, là tôi nhớ là trường Gia Long. Khi đến trường Gia Long trình diễn đó thì được bị giữ lại đó, và có rất nhiều sĩ quan của Việt Nam Cộng Hòa phải vô trong đó trình diễn. Thành ra thấy cỡ 3-4 ngàn người ở trong cái trường đó, và chúng tôi được ngủ ở trong trường học. Thì mỗi ngày đó họ có mang cơm, mang cháo tới cho ăn, một nồi cháo về cho 40 người. Thành ra trong một cái phòng 40-50 người thì có một nồi cháo lớn, thành ra không có đủ ăn. Nhưng mà lúc đó buồn quá thì cũng không có thiết tha gì ăn uống gì, thành ra tôi chỉ ở đó được 3 ngày á. Thì trong nửa đêm có khoảng 12 giờ, 1 giờ sáng đó, họ kêu xuống những cái xe GMC, những cái xe mà bít bụng á, Motolova mà chở mà hàng của miền Bắc đó, của quân đội đó, họ kêu lên xe rồi họ che những cái tấm bạc bít bụng hết, chở đi. Thì trên xe đó có 2 người lính cầm súng để giữ được tôi, mỗi xe vậy chở cỡ chừng 30-40 người, thì chở đi rất là xa, đi khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Thì khi mà họ kêu tôi xuống đó thì tôi mới biết là tôi được giữ ở cái trại Trảng Lớn, là cái trại lính mà hồi trước tôi đóng quân ở đó, của sư đoàn 25 bộ binh, bị giữ ở đó và đi cải tạo ở đó luôn. Ở đâu? Ở trại Trảng Lớn, ở Củ Chi. Ở đó khoảng rồi bị giữ ở Trảng Lớn đó. Thì trong cái trại Trảng Lớn đó là tôi xuống tới đó thấy rất là nhiều sĩ quan đi cải tạo ở đó. Trong đó mỗi một trại mấy ngàn người, và được chia ra làm nhiều đội. Tôi ở trong một tiểu đoàn, mỗi một nó chia làm thành là tiểu đoàn, từ họ kêu bằng láng, mỗi một láng đó là một trung đoàn,
cỡ 3.000 người, mà trong đó có cỡ chừng 2 trung đoàn như vậy. Kim xin bổ sung với cái đoạn này của anh Độ, là khi được nhận là anh Độ phải đi học tập cải tạo 10 ngày theo như là của bên công an cho biết, thì đưa anh đi, mình nghĩ đi học 10 ngày thì 10 ngày, đúng 10 ngày tôi lấy xe, đi xe Honda chạy trở lại trường đã đưa ảnh đi học tập đó. Thì dân ở đó nói trường đâu có ai ở đó đâu. Mấy người dân ở đó mới hỏi, thì mấy người đó nói ngay tối hôm đó đó, tức là hồi nãy anh Độ nói là 12 giờ khuya 1 giờ sáng là đã chở hết mấy người trong trường đó đi hết rồi, mà dân ở đó cũng nói là không biết đi đâu. Thì em biết cái tâm trạng của tôi lúc đó, mình đưa chồng mình đi học 10 ngày, đúng 10 ngày mình nghĩ là mình giống như đưa người đi, em mình đi học rồi mình đi rước về phép, mà lại không có, không biết đâu hết. Rồi là bật luôn tin tức luôn, cho tới mà được tin của ảnh, cái thân của ảnh mà gặp 1 năm rưỡi sau. Đó là cái tâm trạng của tôi ngay cái giai đoạn đó. Thì cái niềm tin của tôi đối với những người cai trị ngay cái lúc đó đó, thì nó cái đọc từ một cái mất tin tưởng cho tới một cái mất tin tưởng khác và không giữ đúng sự thật. Đó là tôi cái đó mình đã buồn rồi. Trong vòng 5 rưỡi năm đầu đó thì là bác, cuộc sống của bác như thế nào? Cuộc sống của tôi đó, nó có một cái may mắn là khi chúng tôi đám cưới vào tháng Giêng, tức là 3 tháng sau thì là miền Nam mất. Tôi chưa có đậu thai gì hết, tôi không có con, thành nó có một mình thôi, và sống ở bên nhà chồng. Mà tôi lúc đó thì vừa phải học thi, mà vừa là cái năm chót của cái bên ngành y tôi học. Thành ra chúng tôi, mà bác sĩ trong nhà thương thì một số thì đi mất, đi dược viên mất rồi, đi ngoại quốc, đi máy bay đi mất hết rồi, còn một số thì phải đi cải tạo hết rồi. Thì trong nhà thương thì tụi này năm chót là coi như là bác sĩ thật sự luôn rồi, làm việc luôn. Thì tôi có làm ở nhiều bệnh viện, tôi gần như không có ngày nào ở nhà. Tại vì bữa nay tôi làm tình nguyện ở nhà thương này, qua ngày hôm sau tôi đi trực ở nhà thương khác, và cứ trực ở nhà thương khác, và cứ như vậy là tôi cứ đi làm. Mà lúc đó là bác không có biết tin tức gì, không có tin tức gì của chồng bác hết, Không là cái trạng thái của bác lúc đó là như thế nào? Rất là giận, phải nói rất là giận và rất là buồn. Và tôi cứ đi theo hỏi cái người bác sĩ bệnh viện trưởng mà tôi lúc cái năm chót tôi ở tại bệnh viện Hùng Vương á, thì tôi nhớ bác Ba Bình phải nói là chú Ba Bình rất là tốt. Tại chú đối với tôi như coi tôi là con cháu của chú vậy đó. Mà tôi ấy hỏi rồi mà chú còn nói vẫn chơi, nó còn nói nếu mà có biểu tình chắc là cô Kim đi hàng đầu đó nhé. Mà chú coi mà ông nói đó, thì chừng nào học tập tốt thì chú em sẽ đi về, cô lo cái gì. Mà cái câu đó là tôi nghe hoài thôi. Tôi đi đâu mà tôi than là sao mà chồng tôi đi, nó không biết chừng nào về này kia, cứ học tập tốt. Thì có khi tôi trả lời lại, làm sao là học tập tốt? Đối với tôi, chồng tôi lúc nào cũng tốt hết trơn, khỏi cần học cũng tốt rồi nhé. Nhưng mà điều làm sao định nghĩa chữ học tập tốt. Thành ra nói là chờ tới chồng tôi học tập tốt để chồng tôi được trở về là cái chuyện mà không có câu trả lời. Cái đó là cái tâm trạng của tôi. Thành ra vì muốn giúp cái đồng bào mình thấy khổ lắm,
Bệnh thì nhiều mà không có bác sĩ, không có người chăm sóc. Thành ra chỉ có một cái là nhào đầu mà đi làm việc thôi, và lấy cái làm việc để cho mình qua ngày. Cái tâm trạng lúc đó là chỉ có vậy. Và khi mà cứ làm, mỗi lần có kêu là phải điền giấy tờ gì để cho ổng ra, ai kêu làm gì thì cũng đi làm hết á. Rồi cái đi xin trình nguyện chỗ này chỗ kia xin hết. Thì có một lần tôi phải nói rất là cảm ơn một vị bác sĩ cùng làm chung ở trong bệnh viện Hùng Vương chung với tôi. Thì bà đó tốt, tôi không biết tôi có nên nói tên của bà bác sĩ đó ra hay không. Thì cái bà đó là bác sĩ của bên Cách Mạng, thì có đưa tôi đi gặp ông tổng trưởng giáo dục, tổng trưởng bên y tế, giáo dục bên y tế, thì để mà xin cho anh này đi ra để mà làm việc cho bệnh viện. Trong đó bệnh viện thiếu bệnh nhân dữ lắm, thiếu không phải thiếu bệnh nhân mà là thiếu bác sĩ dữ lắm. Thì tôi được cái ông tổng trưởng đó cho biết chú không thuộc diện ở thành phố, cô muốn chú đi ra được cải tạo ra, cô phải đi ra khỏi thành phố. Thì cái đó là một cái chế độ, cái tâm trạng của tôi khi nghe như vậy đó. Thì cái đó là cái chế độ gì? Mình ở một nơi nào mà là cái người đó có được quyền ở đó hay không? Phải không? Thuộc tiêu chuẩn gì thì ở đâu? Thí dụ vậy, phải không? Thì một khi tôi nghe cái câu đó rồi đó, thật ra tôi xin cho anh này về làm bác sĩ, coi như tình nguyện để mà đi ra đó, ở nhiều bệnh viện lắm. Tôi có làm ở bệnh viện Quảng Đông nữa, bệnh viện Tàu. Tôi là người Việt gốc Hoa mà, tôi làm ở mấy bệnh viện thì tôi đều có xin cho ảnh làm, rồi xin nhiều cái bệnh viện cho ảnh, nhưng mà không được. Tại vì theo quy chế của chính phủ ngay lúc đó, của những người cai trị lúc đó, thì anh này tù cải tạo không có tư cách ở thành phố mà phải đi về quê. Chính vì vậy tôi sẵn sàng tôi đi về quê đó. Đó thì sau đó thì tôi xin về quê. Lúc đó mà mình thiếu bác sĩ nhiều là tại vì bác sĩ ở miền Nam lúc đó mình có khoảng chừng 3.500 người, mà những nam bác sĩ đó là ở trong quân đội, đa số trong quân đội là phải đi cải tạo, và những người mà bác sĩ mà làm trong bộ y tế cũng phải đi cải tạo luôn. Thành ra còn lại những nữ bác sĩ, còn chừng khoảng hơn 500 nữ bác sĩ ở lại lo chăm sóc sức khỏe cho 17 triệu dân. Thành ra nó rất là khó khăn. Lúc đó mình thiếu rất là nhiều người làm. Thì trong cái thời gian mà cải tạo đó thì tôi vô trong đó là không có làm cái gì, tối ngày chỉ có đi tới đi lui, làm lao động dọn dẹp, khiêng cây khiêng củi để mà tự lột cái nhà, cất nhà lại ở. Và lúc đó thì ông trung đoàn trưởng, tiểu đoàn trưởng của tôi cho biết là mấy anh có thể phải ở ra tới tháng 10, mới lúc hồi tháng 4 mà mình phải ở tới tháng 5 mà phải ở tới tháng 10, vậy thì tháng 10 mưa gió nhiều lắm, thành ra mấy anh phải lột cái nhà lại. Cái nhà mà tôi nói ở, nói cái nhà chứ sự thật là không có nóc vách gì bể hết rồi, tại vì trong chiến tranh này nó bị đạn bắn đồ bể hết. Thành ra tụi tôi phải xây cất lại mấy cái trại đó để mà tạm trú mưa trú nắng đồ ở. Mỗi ngày thì được phát 2 chén cồn nhỏ cho một ngày, với một muỗng cà phê muối cho ăn một tuần. Ngoài ra không có thực phẩm nào khác hết, mà tôi phải sống như vậy cả năm trời, cho tới cái ngày mà Tết Nguyên Đán của mình đó, thì cả trung đoàn 3.000 người được làm mấy con heo để mà cho ăn Tết, anh em ăn Tết, thì chia ra mỗi người 6 người được miếng thịt heo bằng ngón tay cái chia cho 6 người ăn.
thành ra có rất là nhiều người bị bệnh thiếu dinh dưỡng, thiếu sinh tố B1 rồi chết. Tôi ở đó thì tôi đã thấy hết tất cả những cái dạng bệnh mà hồi trước mình học mà mình chỉ thấy ở trên sách chứ chưa có thấy những cái dạng bệnh thiếu suy dinh dưỡng mà nó nặng cho tới bị suy tim, thiếu B1, bị suy tim, bị liệt thần kinh rồi nằm liệt xuống dưới đất luôn. Trong đó mình thấy hết những cái dạng suy tim mà bị sưng phù hết, những cái dạng mà thiếu sinh tố B1 mà bị liệt đó, tay chân nó bắp thịt nó teo lại hết, rồi sáng ngồi thức dậy đánh răng nó ngồi dậy không nổi, nằm liệt trên giường thì lại biết là bị liệt rồi, là vì thiếu B1. Tôi may mắn là lúc đi Kim có cho mấy chai sinh tố B1 với cái mấy chai multivitamin bỏ vô trong cái ba lô, thành ra tôi mới còn sống sót được, chia cho anh em cùng trong trại uống với nhau. Thành ra cái thời gian đó rất là cực khổ. Sau 1 năm ở trên đó thì chúng tôi được đổi qua cái trại khác ở trong rừng, trong trại cải tạo trong rừng. Thì nó vô trong trại Đồng Bang ở gần biên giới của miền ở trên Tây Ninh. Thì từ Trảng Lớn mà đi lên đó, nó lái xe chở tôi đi cũng thường là di chuyển ban đêm cỡ 2-3 giờ sáng trở lên cái trại trong rừng đó. Thì nó là một cái đi cỡ khoảng hơn tiếng đồng hồ vậy. Thì nó thả tôi xuống ở trong một cái bãi mà ban đêm tối thui hết, mình không có thấy cây, rừng cây nó tối mịt hết. Rồi xuống đó nó cái này là nhà của mấy anh này, mấy anh ở đây. Thì đó là một cái bãi cỏ, tôi xuống dưới đó thì xung quanh cái bãi cỏ tranh đó là có những cái cây, mấy cái cây mà nó đang cháy dở xung quanh đó. Mà sau này tôi mới biết đó là mấy cái cây sao, cây dầu. Mấy cây dầu đó là dân địa phương đó họ đục mấy cái cây dầu đó để họ lấy dầu trong, dầu chai rồi họ bán. Mà khi mà họ đục cái cây dầu đó thì họ phải đốt cái lửa để cho dầu nó chảy xuống. Thành ra khi mà họ lấy cái dầu xong đó thì cái cây nó bị cháy rồi nó chết luôn. Thành ra nó làm thành ra những cái cây mà ban đêm mình thấy sáng giống như là mấy cây đuốc xung quanh. Mà tôi nhớ cái ngày đó mới xuống cái trại Đồng Bang đó là trời mưa ướt dầm hết, rồi mỗi người kiếm một gốc cây đó ngồi tựa cây đó ngủ. Vì nó 3 giờ sáng rồi ngủ được một chút tới 5-6 giờ sáng thì có mặt trời lên đó mình mới thấy được là mình đang nằm ở ngoài đồng cỏ trống. Thì sau đó là mà mình phải sống ở ngoài trời đó, rồi cắt cỏ tranh đó, rồi đi đốn cây về cất nhà cho bộ đội ở, với cho mấy người vệ binh ở. Còn mình cũng tiếp tục ngủ ở ngoài trời đó, ngủ ở ngoài đồng cỏ đó, cho tới khoảng gần 3 tháng thì tôi mới cất xong hết nhà cho bộ đội với cho lính đó. Rồi bắt đầu cất nhà cho mấy người tù cải tạo ở. Là mình cất nhà của mình ở là sau cùng. Thì khi mà cất vừa xong ở được chừng 3-4 tuần thì có lệnh phải di chuyển. Mà khi di chuyển đó là phải dỡ nhà ra đốt hết. Rồi tôi hỏi lý do tại sao phải đốt nhà ra vậy. Nó nói tại vì chỗ này không có an ninh, không có muốn những người khác lại chiếm cái nhà đó ở. Mấy anh phải đốt hết. Thành ra tôi phải được lệnh ở lại đó để đốt những cái nhà đó, đi dỡ hết tất cả những cái nhà đó. Thì cái đơn vị nó di chuyển trở về trại Trảng Lớn. Tôi ở đó chỉ còn lại cỡ 10 người, có nhiệm vụ là đốt mấy cái đống cây mà tôi dỡ xuống đó. Mấy nó bị nhà lột bằng cây với tranh, bằng cỏ tranh với lá dừa, lá thành ra đốt sạch hết. Rồi những cái vườn rau đồ trồng mới vừa trồng lên xong cũng phải đốn cuốc bỏ luôn, cuốc cái vườn nó bỏ. Rồi tôi ở đó lại đó được 3-4 ngày sau thì mới được lệnh là đi bộ trở về trại Trảng Lớn.
đi bộ khoảng 40 cây số để trở về trại lại. Thành ra lúc đó thì trở về trại ở được cỡ khoảng mấy tháng thì lại được chuyển đi trại khác nữa, là qua cái trại Đồng Ban ở trên rừng lá. Ở trại Đồng Ban cũng khoảng 1 năm mấy sau thì tôi mới được thả trở về. Và trên trại Đồng Ban đó thì cũng là rừng trạch với rừng tre không, sống ở trong rừng đó rồi đốn tre lột nhà với phá rừng, phá mấy cái rừng cây. Nó có cái trại có một cái khu rừng mà ngày xưa mình kêu bằng rừng cấm, trồng cái cây bằng lăng, cây đó rất là tốt mà họ phá để họ lấy cây bằng lăng với cây gõ để họ chuyển về Sài Gòn. Bộ đội họ chuyển về Sài Gòn họ cất nhà. Khi mà bác sau mấy năm ở trại cải tạo thì là được thả về, đó là thả về miền quê hả, nơi chỗ mà cô ở, nơi chỗ bác gái ở hả? Được lệnh thả về là tôi phải về tới Rạch Giá. Cái lệnh cho về là ở Rạch Giá chứ không được ở Sài Gòn. Đó là năm nào hả bác? Là năm 1977. 77. Khoảng tháng 10 là tôi được thả về, tháng 10 năm 77. Thành ra tôi chỉ được ở Sài Gòn thăm cha mẹ tôi 1 tuần là tôi phải trở về với Rạch Giá, bắt buộc phải về Rạch Giá. Ở Rạch Giá đời sống của bác là như thế nào? Khi về Rạch Giá đó thì tôi phải trình diện công an, phải có cái giấy trình diện công an, và công an cho biết là phải trình diện mỗi ngày á, họ cho tôi một cuốn sổ và tôi phải ghi hết tất cả những cái gì mà làm trong ngày, rồi hàng tuần đó, sáng thứ Hai đúng 8 giờ phải lên trình diện công an để đưa cái sổ cho họ đọc. Ở trong cái cuốn sổ đó nó có đóng mật và có ghi số, có ghi từ trang một, thành ra mình không có xé bỏ được, và phải trình diện đúng 8 giờ sáng phải trình diện, rồi mình ghi hết suốt ngày mình làm cái gì trong nguyên 1 tuần để mà trình diện báo cho công an biết. Rồi tôi có đi xin việc làm ở trong bệnh viện thì bệnh viện trưởng cho biết là công an không cho phép để trả lương, thành ra tôi không được phát lương. Nếu mà làm tình nguyện á, thì nó sẽ cho làm, còn nếu mà lãnh lương thì công an không cho phép bệnh viện phát lương. Thành ra tôi phải đi ra ngoài xin làm phu cầu đường để xây cái cầu đúc ở dưới Rạch Giá. Làm ở dưới cầu đường đó khoảng 4-5 tháng ở dưới đó. Mà tuần nào cũng phải lên trình diễn với công an. Thì có một lần khi mà tôi nhớ là mà nửa đêm á, thì công an có đến cỡ khoảng 2 giờ sáng, công an đến nhà đưa cho một cái tờ giấy biểu sáng hôm sau phải trình diện đồn công an đúng 8 giờ. Thì 8 giờ sáng lên trình diện công an thì họ giữ tôi lại ở đó, cũng cỡ khoảng 40 người sĩ quan mà bị cải tạo về đó, trình diện ở đồn công an, rồi ở đồn công an tỉnh Rạch Giá đó, ở thị xã Rạch Giá. Thì ngồi ở đó có một thiếu tá công an lên ngồi nói chuyện với chúng tôi, mà chửi từ đó, nó nghĩa là nói chửi chúng tôi từ đầu tới cuối: mấy anh là ngụy, mấy anh không ai tin mấy anh đó, mấy anh làm ở đây là mấy anh chỉ có phá hoại thôi, mấy anh không có cái gì. Mà nói cho tới 12 giờ trưa thì họ kêu lại mỗi người phải nộp cho 5 đồng. 5 đồng đó để mua mỗi người ổ bánh mì với một lon nước cho uống, xong rồi để ăn trưa. Xong tới chiều từ 1 giờ đó tôi nghỉ được ở chừng nửa tiếng, ăn trưa với uống nước xong thì họ tiếp tục họ ngồi vô bàn họ nói nữa, họ nói về đường lối cách mạng rồi đủ thứ hết. Rồi xong rồi tới 4 giờ chiều á thì cho tôi về, thì tôi mới biết là cái ngày đó là ở ngoài người ta đổi tiền, chính phủ ra lệnh đổi tiền, thành ra không nhốt tôi lại ở trong cái đồn công an đó. Nhưng mà khi ra đó thì tôi nhớ là ngày hôm trước mình mới được lãnh lương 20 đồng, ở trong đi làm về lãnh được 20 đồng. Thì
cái giờ nhà băng đổi tiền là hết rồi, hết giờ đổi tiền, tại vì cái nhà băng nó đóng cửa sau 4 giờ nó đóng cửa. Thì tôi hỏi cái anh công an đó ở trong nó thả tôi ra, tôi nói bây giờ tôi có 20 đồng rồi làm sao tôi xài, tại vì tiền nó không có giá trị nữa, phải đổi vào tiền mới. Thì công an ông nói thôi bây giờ đó tôi dẫn anh đi vô cái cửa sau của nhà băng. Cái công an gõ cửa yêu cầu nhà băng nó đổi, nhà băng ở cửa sau họ đổi cho tôi được 20 đồng 20 đồng tiền mới. Tôi nói bây giờ tôi lãnh lương ra mà giờ không có tiền xài, giờ mấy anh nhốt tôi trong này rồi không cho đổi tiền thì tôi nói làm sao tôi xài được. Rồi họ đổi cho tôi, chỉ có tôi khiếu nại thì họ đổi cho tôi được 20 đồng đó. Thành ra thấy là trong cái chế độ họ hoàn toàn họ không có tin tưởng gì những người cải tạo gì, mình coi như là một cái dạng nô lệ khác. Thành ra tôi rất là buồn mà phải sống vậy. Nhưng mà sau cuối cùng rồi thì nhà thương nó thiếu người nhiều quá, thì nhà thương kêu tôi trở lại sau 5-6 tháng tôi làm ở cầu đường đó, thì họ kêu trở về, họ nói thôi bây giờ tôi trả lương cho anh 20 đồng một tháng, tức là bằng cái lương, bằng phân nửa cái lương của làm phu cầu đường của tôi. Hỏi anh có chịu làm không? Nếu anh chịu làm á thì nhà thương sẽ trích cái quỹ riêng của nhà thương chứ không phải của chính phủ, trích cái quỹ riêng của nhà thương trả cho anh là 20 đồng một tháng. Thì tôi nói tôi đồng ý làm, là tại vì cái này cái chuyên môn của tôi. Còn cái làm mặc dù làm cầu đường nó lương nó cao hơn gấp đôi, nhưng mà nó không phải là cái nghề của tôi làm. Thành ra tôi trở vô bệnh viện làm khám cho cái trại cấp cứu trong cái của bệnh viện tỉnh. Thì cái trại cấp cứu đó nó có một mình tôi là bác sĩ, và xem trại cấp cứu phải trực, cứ một ngày trực ngày nghỉ. Tại vì chỉ có 2 bác sĩ là trực ở trại cấp cứu đó, là tôi là bác sĩ của bệnh viện cấp cứu của trại cấp cứu, còn một bác sĩ nội khoa nữa là khi nào mà ông không có trực cái trại của ông thì ông xuống cái trại cấp cứu của tôi trực thế cho tôi, rồi tôi được nghỉ một ngày. Thành ra cứ làm việc một ngày trực ngày nghỉ, mà ngày trực là phải làm việc suốt đêm luôn. Để cái trại cấp cứu đó nó có chừng 20 giường bệnh, mà tôi nhớ lúc nào cũng phải nhận cỡ 40 cho tới 50 người bệnh. Mà những cái bệnh ở dưới quận họ chở lên tới bệnh viện tỉnh đó, là bệnh rất là nặng, họ bị nhiễm trùng, họ nằm mê man không, đa số là nằm bất tỉnh ở trên giường băng ca rồi khiêng tới. Thành ra mỗi một cái giường bệnh đó là nằm 2 người, còn có những không có đủ chỗ nữa thì kiếm những cái băng ca cho nằm ở xen kẽ giữa những cái giường đó. Mà trong 40-50 người bệnh đó là đa số phải truyền nước biển, tại vì họ không có bất tỉnh, không có ăn uống được, phải truyền nước biển, phải cho thuốc trụ sinh qua nước biển không. Thành ra rất là khó khăn, mà chỉ có mình tôi phải trực đó. Rồi những cái khi mà ban ngày đó thì tôi có khám ngoài chẩn cái bệnh viện cho bệnh viện đó, là những cái bệnh nhân mà ở ngoài không có cần phải nằm lại bệnh viện, nhưng mà họ tới bệnh viện khám đó, thì một ngày khám cũng cỡ 100 người. Tôi với một bác sĩ và bác sĩ trưởng khu của trại cấp cứu, với một vì bà bác sĩ trưởng khu thì bà không có trực, và một ông phó giám đốc bệnh viện cũng trực ở cái khám ngoài chẩn đó, thì thay phiên nhau khám cái trại đó. Nên là bệnh viện nó mở cái trại khám, bởi vì cái trại cấp cứu là phải khám mỗi ngày luôn, một tuần 7 ngày. Và những người nào nặng thì chuyển vô trại cấp cứu phải nằm ở lại đó, rồi tôi chữa, khi ổn định rồi mới chuyển lên cái trại nội khoa trên. Thành ra làm rất là cực, nhưng mà được, tại vì trong cái phần chuyên môn của mình thì mình làm nó vui hơn. Còn bác sĩ Kim lúc đó là cũng làm việc ở bệnh viện hay sao? Dạ lúc đó tôi cũng làm trong bệnh viện, nhưng mà tôi coi nguyên cái khu về khoa nhi. Tại vì lúc đó cái người bác
bác sĩ của khoa nhi đó đã bỏ nước đi rồi. Tại nhi đó không có ai và chỉ có 4 y tá thôi. Thì sau này 4 y tá đó thì đôn lên làm y sĩ. Và tôi đáng lẽ đó là tôi từ ở Sài Gòn mà đưa về dưới Rạch Giá đó là tôi đi trong cái y khoa phòng ngừa, tức là mình kêu là gì dịch tễ gì đó. Nhưng mà điều tại vì trong bệnh viện không có bác sĩ, trong khu khoa nhi không bác sĩ, khoa sản không có bác sĩ, khoa nội lúc đó có một bác sĩ Thuận, bác sĩ Thuận có một bác sĩ, còn khoa giải phẫu thì có 2 bác sĩ, và ở ngoài cấp cứu thì không có bác sĩ. Anh này nói bác sĩ trưởng khoa, nhưng mà chị đó là chị bác sĩ là trong của bên của chính quyền đó, thành ra cũng không có cái khả năng mà thực hành được đó, thành ra chính tôi đó là cái người mà phải coi hết nguyên cái khoa nhi, chuyên ngành khoa nhi mà luôn cái hồi sinh cấp cứu của khoa nhi luôn, rồi với bốn chị y tá cũ của mình đó là phụ với tôi làm việc đi khám bệnh. Thành ra chủ yếu của tôi là coi bên kia, bên hồi sinh cấp cứu, còn bên khoa sản khi nào có những cái ca gì đặc biệt đó, thì tôi là phải nhảy qua bên kia, mặc dầu là mấy chị ở bên phòng sanh ở bên kia em cũng biết rồi, mấy cô mà mình kêu là mấy cô mụ đó thì rất là giỏi, thành ra mình cũng không có. Nhưng mà khi cần mổ thì đã có bác sĩ Tập với bác sĩ Đức ở bên kia, ở bên khu giải phẫu là mổ cho rồi. Thành ra cũng nguyên một cái nhà thương mà đến bác sĩ đồng ông Đại thôi. Thì bây giờ nói tới cái vụ cấp cứu của anh nội nói về bệnh đó, rất tội nghiệp cho dân đúng không? Hồi xưa đó. Nếu vậy thì là khi nào mà bác quyết định, hai bác quyết định là lúc đó là mình phải ra đi? Nếu em hỏi là khi nào là quyết định ra đi, sự thật thì cái buồn mà cái bất mãn với cái cách cai trị, cách làm việc của những người cai trị, cái môi trường mình làm việc ngay lúc đó nó đã buồn lắm rồi. Nhưng mà nghĩa là giai cấp vô bệnh viện thì phải được chữa theo cấp bậc là một. Thứ hai là lương bổng, người nào lương cao như thế nào thì được vô trong một bệnh viện nào, người nào lương cao thì vô bệnh viện nào, lương tới mức nào vô bệnh viện nào. Cái đó là phân giai cấp. Đối với chúng tôi không thể nào chấp nhận cái đó. Trong cái ngành y chúng tôi là chỉ chấp nhận cái bệnh nặng hay bệnh nhẹ, cái cần sự chăm sóc đặc biệt hay không. Và tới mà nếu mà cô Quyên hỏi tôi khi nào mà chúng tôi quyết định phải ra đi, là cái ngày mà tôi được một bác sĩ cùng làm chung trong một bệnh viện ở trong Rạch Giá, và khi tôi cho biết cổ là tôi đã mang thai. Tại vì anh Độ đi học tập về đó, thì sau đó thì tôi mới đậu thai. Khi tôi thai thì cô đó có cho tôi biết là con của tôi sau này sẽ không được đi học đại học. Khi tôi nghe cái đó rồi là một cái tiếng sốc. Tôi sống để làm gì? Bây giờ tôi có con của tôi ích kỷ, phải không? Tôi ích kỷ. Và ngay ngày hôm đó tôi về, tôi nói với anh Độ, không thể sống ở đây được nữa. Mình phải đi càng sớm càng tốt. Và chính từ cái ngày đó chúng tôi bắt đầu tìm đường ra đi. Thì mặc dầu sau đó tôi buông tiếng tôi muốn đi, thì bệnh nhân của tôi ở dưới Rạch Giá cũng có nhiều người nói là cho chúng tôi đi mà không cần phải tốn tiền.
Nhưng mà tôi không chờ được, tại vì tôi có bầu rồi. Nếu mà tôi bồng em bé đi nó khóc bất tử, lúc đó thì chưa có cái vấn đề mà nhà nước tổ chức cho đi, thành ra chúng tôi phải đi chui. Mà đi chui mà bồng đứa nhỏ nó muốn khóc lúc nào nó khóc thì đâu có được, thành ra tôi phải quyết định đi. Thì mặc dầu có vài chỗ cho chúng tôi đi không cần đóng tiền, nhưng mà sau cùng chúng tôi đâu có tiền, phải lên trên đi xin bố mẹ tiền để mà đóng. Thì cái giá mà chúng tôi trả cho đi mỗi người là 4 cây vàng để mà được đi sớm hơn. Đó. Thì sau cùng thì chuyến đầu tiên chúng tôi đi, phải nói có những người rất tốt. Lần đầu tiên chúng tôi đi, chúng tôi đóng đủ tiền, nhưng mà ngày đi đó thì trục trặc, cái người đi chung đó không ấy được, thì chúng tôi lại được hoàn trả lại cái tiền đó. Rồi chúng tôi giấu tiền ở trong bệnh viện á, giấu mấy vàng ở trong bệnh viện, rồi đi lại chuyến sau thì cũng là bệnh nhân cho đi, nhưng mà điều tôi phải đóng tiền, thì là đi gấp. Thì khi mà tôi đi là tôi mang cái bầu 6 tháng. Đó là năm nào ạ bác? Năm 1978 tháng 6. Đó là coi như là lần thứ mấy? Và phải nói là mình đi tới lần thứ 3 mới đi được, đi hụt 2 lần đầu. Xong sao bác tả cái chuyến đó, cái hành trình? Cái chuyến hụt á hả, hay là cái chuyến đi được? Cái chuyến đi được ạ. Chuyến đi được đó hả? Thật ra cái chuyến đi được đó tụi này nói may mắn cũng có, đúng là ơn trên thôi, Phật phù hộ thôi. Tụi này đi trong một chuyến tàu rất là lớn, chuyến tàu đó 8 mái lớn, 30 thước chạy, tức là mái lớn mà để người ta đi đánh cá đó. Mà chính chiếc tàu đó là một cái chiếc tàu mà chuyên môn người ta kêu tàu gài. Tại vì khi mà tôi nói với bệnh nhân tôi là tôi được đi, tôi sẽ đi, tôi không có đi theo người đó nữa, thì cái người đó kêu tôi đó là kêu người ta cho đi xem tàu đi, có an toàn không mà bác sĩ đi. Đó thì tôi cũng đòi vậy, thì người ta dẫn tôi đi coi, rồi tôi coi cái số tàu, rồi cái về tôi kể lại, thì người đó nói bác sĩ ơi, cái tàu đó tàu gài, tức là cái tàu chuyên môn gạt người ta đó. Rồi ta đi đóng tiền xong rồi cái nó chở, cái nó đưa vô đồn công an, nó giao hết cho công an, mà mình mất tiền hết á, là cái tàu đó đó. Thì là tôi lại đi nhận đi ngay cái tàu đó. Thì khi mà tôi biết vậy đó, thì tôi mới đi hỏi cái người bệnh nhân mà giới thiệu tôi đi. Thì cái chú đó chú mới nói đó, bác sĩ đừng có lo, tụi nó đi luôn đó. Mà tôi gửi thằng con trai của tôi đi chung với bác sĩ mà, thành ra bác sĩ đừng lo. Tôi về tôi nói với anh này, anh nói nếu mà mình cứ lo này lo kia là mình không bao giờ đi được. Thành ra rốt cuộc tụi này quyết định đi, rồi là họ sắp xếp hết cho tụi này đi. Xong sao? Rồi cái ngày hôm đó thì họ hẹn của tôi đi ra một cái chiếc xuồng nhỏ, rồi chở từ trong sông, chở trên cái đi cũng rất khó khăn, đi ngang qua cầu Đúc ra ngoài khơi. Thì khi mà ra khỏi Rạch Giá rồi đó, tàu nó chạy cỡ khoảng cả tiếng đồng hồ mà mình không thấy tàu lớn ở đâu hết. Mà cái người mà đưa giỏ gia đình tôi với một cái gia đình, một người nữa cùng đi chung, tức là trên tàu đó có khoảng 6 người trên chiếc ghe nhỏ đi ra với cái anh lái tàu. Mà anh đi anh cũng không biết hướng nào đi, mà trời tối đen như mực hết, 8 giờ tối thì mà trời tối, mà lúc đó bão sóng gió dữ lắm. Thì anh nói vì chỉ có biết là cái ký hiệu chiếc tàu nó có đốt hai đèn nhỏ nó lên tàu đó. Nếu mà thấy hai cái đốm đèn đó, đây là đúng chiếc tàu đó. Thành ra tôi phải đứng ở trên cái mũi cái chiếc xuồng nhỏ đó, tôi nhìn thì cỡ khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ sau thì thấy được có hai cái đốm sáng nhỏ mà cách nhau chừng một ngón tay. Tôi hỏi anh, phải hình như là nó có hai cái đốm sáng ở ngoài đó, anh nhìn thử coi. Anh nói có thể là cái chiếc tàu đó. Thôi mình chạy thẳng ra đó, vì thấy cái đốm đèn đó. Thì khi mà chạy ra đó càng gần lại đó thì mới thấy đúng là chiếc tàu lớn nó có đốt hai cái đèn đó. Thì tôi lên được chiếc tàu. Khi lên được chiếc tàu thì
trên gia đình nó lên mà sóng gió dữ lắm, thành ra cái anh đưa giỏ đó, anh lại anh trở về, anh không có đi theo. Thì gia đình tôi với một cái gia đình của một cái người đi cùng đó có một đứa con nhỏ cỡ khoảng 10 tuổi đi chung với tôi. Và trên gia đình tôi đi lên đó thì gặp hai cái em của Kim đi lên trên tàu luôn. Thì chúng tôi đi chiếc tàu đó, khi mà lên tàu xong đó, thì mới biết là trên tàu đó cái anh mà tài công lái tàu đó, anh còn kẹt lại 3 người mà gia đình của bạn gái của anh ở trên tàu chưa có ra được. Thành ra anh quyết định anh trở vô bờ để mà nằm chờ. Tôi nói vậy là nguy hiểm quá, tại vì chờ tới sáng hôm sau đó thì công an nó tới nó bắt hết lên tàu. Tại ở trong, nếu mình đậu ở ngoài khơi thì nó không thấy, nhưng mà giờ mình trở vô. Nhưng mà bây giờ nếu mà anh không vô, trở tàu vô thì đâu có biết được, mà mấy người làm sao rước được bạn gái của gia đình, bạn gái của ông. Thành ra tôi nói thôi bây giờ nếu mà anh chờ thì chờ ở ngoài khơi đó thì cho người mà chèo chiếc xuồng nhỏ vô để mà đón, báo tin cho người nhà biết, rồi mình đậu ở ngoài cái đảo ngoài khơi chờ, thì rồi tối mình mới chạy trở vô. Chứ ban ngày mà đậu ở ngoài đó là bị bắt. Thành ra phải đậu tàu ở đó chờ một đêm, rồi đêm sau trở vô lại để đón cái gia đình của cái bạn gái của tài công đó. Thì nhờ anh trở vô lại đó mới đón cái gia đình bạn gái đó. Thì có thêm một cái gia đình nữa là cái ông mà tài công già, ông chở mấy đứa con ông ra tàu để chở đi luôn. Thì chiếc tàu của tôi bị mắc cạn ở trên đó, nó mắc lầy trên cái cồn cát, mà nước nó ròng giật xuống. Nhưng mà nhờ cái anh tài công nó, cái ông mà thủy thủ già đó, ông đó thì ông nói già chứ cũng 40 mấy tuổi lúc đó, nhưng mà thấy ông già lắm chừng 43 44 tuổi. Ông đã có kinh nghiệm mà 18 tuổi đã đi đánh cá lậu ở bên tế Mã Lai rồi, thành ra anh biết đường lái tàu đi Mã Lai. Cho nên ông mới, lúc đó thì tôi còn trẻ, mới có 28 29 tuổi rồi, có 29 tuổi. Ông tài công nó 44 tuổi rồi, kêu là già ông mới nhờ cái tàu mắc cạn, nhờ ông nhảy xuống dưới biển, ông cầm cái mũi tàu, cầm cái mỏ neo tàu, ông bỏ ra ngoài khơi phía sau đuôi tàu đó, rồi cho tàu nó nổ máy, nó chạy vượt rướn lên đó. Thì cái mũi tàu nó bị kéo nó xuống đi nước lại. Thành ra ông phải khó khăn lắm, cỡ hơn 1 tiếng đồng hồ sau thì tàu nó mới lọt xuống dưới nước trở lại mà mình chạy được. Thì khi mà chạy được cỡ khoảng tới khuya, tới gần 2 giờ sáng đó, ra tới hải phận quốc tế thì mới biết là tôi khám phá ra chiếc tàu nó vô nước. Tại vì nước nó đang nằm trên tàu thì nước nó văng trên mặt. Tôi nói là sao mà có nước mưa vô, thì tài công nói không phải đâu, trong cabin tàu đâu có nước vô được. Nó mới rọi đèn xuống dưới hầm thì nước nó ngập lên tới vô lăng máy rồi. Thì lúc đó nó nói nếu vậy là tàu sẽ chìm ở ngoài hải phận quốc tế. Thành ra mấy cái anh tài công già đó, ông mới nói nếu vậy là cái máy bơm nước tàu đó nó hư rồi, bây giờ phải tắt máy tàu, rồi thay phiên nhau tát nước hết đó, rồi cạn hết đó. Rồi ông mới xuống, ông tháo 2 cái máy bơm ra, ráp trở lại rồi mới chạy được. Thành ra tôi làm mà phải tát nước hết rồi tới sáng, tát nước cỡ 5-6 tiếng đồng hồ, nó cạn hết nước rồi tát bằng lấy thùng nước múc bằng tay với hầm tàu lên đổ. Thì khi mà thấy cái tàu nó bị bể, lúc mà nó kẹt ở trong cái cồn cát đó, là tàu cây nó bể một lỗ lớn, nước nó tràn vô. Ông nó đóng sửa lại cái tàu lúc đó, rồi mới sửa cái máy bơm lại mới chạy được. Thì chúng tôi mới tiếp tục chạy cho tới tối hôm sau thì tới cái biển Mã Lai, tới qua bên bờ biển Mã Lai. Thì khi vô Mã Lai đó thì gặp cảnh sát Mã Lai cho biết là họ được lệnh của chính phủ không nhận người tị nạn nữa. Thành ra yêu cầu đi ra, họ cũng tốt là họ cho được một thùng dầu, mấy cái bao gạo với một thùng nước, rồi một
phiêu dầu đó. Rồi họ nói bây giờ mấy anh đi đâu đi, chúng tôi không có nhận ở bên Mã Lai. Nhưng mà cảnh sát nó cũng tốt, họ nói là nếu mấy anh có cái gì khó khăn thì cứ trở vô đây để chúng tôi tính sau. Thì khi mà tôi trở ra đó, tôi xin ổng một cái bản đồ của trên cái sổ ghi tay ảnh đó, thì anh cho cái bản đồ cái vùng Đông Nam Á của mình bằng tay vậy là nửa thế giới. cái sổ tay của anh trên đó có bản đồ nửa thế giới. Thì ở trên tàu đó mấy anh tài công đó, nó bây giờ Mã Lai nó không nhận thôi, mình lái tàu đi qua Úc mà chiếc tàu nó đã bể rồi. Tôi hỏi gì bây giờ mấy anh tính đi Úc á, thì cái chiếc tàu đó nó còn bao nhiêu dầu? Nó còn có 3 thùng dầu. Có 3 thùng dầu mình chạy được 3 ngày. Và 3 ngày á, mà tôi nói từ cái chỗ mà mình ở đây đó, đi cái chỗ Mã Lai này đó, cái mũi Mã Lai mà đi qua ở bên Việt Nam mình mà qua Mã Lai đó, đo trên cái bản đồ chỉ có một lóng tay thôi là mình đi 3 ngày. Còn bây giờ từ cái chỗ mũi Mã Lai này mà đi xuống với Úc Châu đó là 2,5 lóng, tức là mình phải đi hơn 7 ngày. Thì hơn 7 ngày là anh phải 10 thùng dầu, mà giờ có 3 thùng dầu làm sao anh đi? Okay. Lúc đó họ mới nói thôi bây giờ đắp đại vô bờ trở lại. Đắp lại vô Mã Lai rồi mới chạy xuống, nói thôi giờ không vô Mã Lai, lái mai không nhận rồi, đi xuống với Singapore. Thì hy vọng là xuống với Singapore thì nó nhận. Thì tôi chạy xuống, nhưng mà lúc đó khi mà chạy chừng mấy tiếng hồ sau thì trời tối không thấy đường nữa. Thì tôi mới tấp vô, bỏ neo xuống với nghỉ một đêm, ngủ một đêm tới sáng là thấy mình đang ở trong cái bãi đá, xung quanh chiếc tàu đậu xung quanh đá. Lúc đó nước nó đọng xuống mình mới thấy, mới sợ, tại vì tàu nó chạy ra là đụng đá ở bể là chìm nữa. Thành ra đâu cái, thành ra mấy người nói thôi bây giờ mỗi người phải đứng xung quanh mấy thanh niên trên tàu đó, có 10 thanh niên, 10 người đàn bà với 10 đứa nít, tổng cộng là 30 người, mà chỉ có 10 thanh niên đó, mỗi người phải cầm cái gió xe để mà chêm ở cái tàu, chêm ở ngoài cái be tàu đó. Nếu mà tàu nó chạy đụng vô đá thì nó đụng vô cái gió xe trước, thành ra tàu không có bị bể, mà mình mới từ từ chạy ra được. Ra khỏi cái bãi đá đó thì may là gặp một cái tàu đánh cá, người qua họ biết, họ nói tiếp quản thì họ chỉ đường cho đi lại cái đảo nhỏ. Họ nói đừng có vô cái đảo lớn đó, có nhiều người tị nạn lắm, nhưng mà chỗ đó khó khăn lắm. Họ chỉ tôi qua một cái đảo nhỏ hơn. Ông nó đi ở đằng xa thấy có 3 cái chấm đó, thì đi vô cái chấm ở giữa đó là được. Tôi chạy theo đó vô cái đảo giữa đó, thì tới cái đảo đó mới biết là đảo Pulo Tanga. Trong đó có khoảng mấy trăm người Việt tị nạn ở trên đó, nhưng mà họ cũng không cho vô, không cho lên tàu. Họ bắt cột cái tàu ở ngoài neo đó, rồi tôi xin là cho mấy người bệnh với nít lên trên bờ trước. Mấy người bà có bầu bị trên tàu nó sóng gió rồi hói dữ quá, mệt quá, xin cho lên bờ. Còn thanh niên thì ở lại tàu đó, thì cảnh sát Mã Lai phải cho lên tàu, họ cho lên bờ, thì những người đàn bà với nít lên trước, rồi tôi thanh niên nó phải ở lại dưới tàu đó. Nhưng mà ở đó được chừng 4-5 tiếng thì cái ngày đó bị bão, sóng lớn, nó gió nó đập cái tàu vô cái cột tàu, cái cột của cái cầu tàu đó, thành ra cái tàu nó chìm luôn. Tàu chìm tại ngay cái chỗ cái cầu tàu đó. Thành ra lúc đó họ bắt buộc họ phải cho tôi lên. Thành ra lên chiều hôm sau thì tôi được lên trên đảo. Thì khi mà lên trên đảo đó thì mới biết là cái đảo đó có Liên Quốc đến, mỗi ngày có Liên Quốc đến để mà làm giấy tờ cho mấy người tị nạn ở Việt Nam tới. Nên là chúng tôi sống ở trên đó cũng khá lâu, cũng hơn 1 năm rưỡi mới được đi định cư ở Canada. Cũng phải qua mấy cái phái đoàn phỏng vấn hơi khó khăn, gặp phái đoàn Mỹ rồi phái đoàn Pháp, những cái nước mà đến nhận người tị nạn đó. Thì có phái đoàn Úc
tôi gặp mấy đoàn Úc đi đến trước, rồi họ nhận mỗi một nước á, thì họ nhận cái tiêu chuẩn khác nhau. Mỹ á, thì họ nói là họ nhận hết, nhưng mà những người mà có học, có bằng đại học rồi đó, họ yêu cầu là nên gặp một nước khác đi để mà họ mấy nước khác, những nước Âu Châu rồi họ sẵn sàng họ nhận. Thành ra bắt buộc tôi phải qua phỏng vấn với phái đoàn Pháp, rồi sau đó phải qua phỏng vấn phái đoàn Úc, phái đoàn Canada. Nhưng mà họ nhận mỗi một nước họ nhận cái tiêu chuẩn khác nhau. Thì cái phái đoàn mà Úc đó, họ nhận những người thanh niên trẻ nhiều hơn. Và còn cái phái đoàn họ không nhận gia đình tôi. Còn cái phái đoàn của Thụy Sĩ đó thì họ đến họ chỉ nhận những người mà gia đình có con bị tật nguyền đó, không nước nào nhận. Những người mà bị có con Down syndrome rồi thì họ nhận. Thành ra tôi cũng khó khăn, và ở đó lúc đầu thì Mỹ nó kêu tôi qua phải gặp phái đoàn Pháp phỏng vấn, rồi sau đó không được, rồi sau nhiều nước nó bác rồi mới trở lại phái đoàn Mỹ, mà sau cùng là Canada nó phỏng vấn đó, nó cho đi. Và khi mà Canada nó nhận đó là tôi ở đó hơn 1 năm rồi, ở đó có khoảng một năm rưỡi rồi. Tôi làm việc giúp cho cái ở trên đảo làm về y tế, rồi phải xin Liên Hợp Quốc nó cung cấp cho thuốc, rồi nó cho tiền để nhờ dân lên đó tình nguyện xây một cái bệnh xá, rồi phát thuốc cho người bệnh ở đó. Có những dược sĩ, bác sĩ ở đó thay phiên nhau trực, rồi phát thuốc cho bệnh nhân. Trên đảo nó có cỡ khoảng hơn 2.500 người. Lúc nào cũng có những người tới thì may mắn thì đi rất nhanh, cỡ 3-4 tháng thôi họ được đi. Có người có gia đình ở bên Mỹ sẵn, có người có gia đình ở Canada hay là ở nước khác thì họ đi rất nhanh. Gia đình tôi không có ai ở các nước ngoài đó, thành ra phải chờ. Thành ra tôi ở đó thì sau đó là gia đình tôi có thêm một đứa con trai mới là Tâm. Đứa thứ nhì sanh ở trên đảo. Đứa đầu tiên là khi mới tới trên đảo có 3 tháng sau thì tôi có đứa con đầu tiên ở trên đảo. Và đứa thứ nhì là Tâm trên đảo. Khi được phái đoàn Canada nên nhận thì họ cho biết là trong khoảng 1 tuần sau là họ kêu tôi dời đảo về Kuala Lumpur, cái trại tạm cư đó, để đưa qua Canada. Thì khi tới cái trại tạm cư ở Kuala Lumpur đó thì tôi làm việc giúp cho phái đoàn mà ACM để mà khám bệnh cho mấy người tị nạn trước khi đi đó, khám bệnh ở đó. Rồi thành ra họ cần cái người thông dịch ở đó, rồi tôi làm phụ ở đó. Thành ra họ giữ tôi lại ở đó tới 2 tháng ở trên Kuala Lumpur. Thường tới Kuala Lumpur thì chừng 1-2 tuần sau họ có danh sách đi, nhưng mà gia đình tôi phải ở lại đó tới 2 tháng. Thành ra ở trên trại Kuala Lumpur, cuối cùng rồi được cái phái đoàn Canada nó cho biết là gia đình nó sẽ được đi về, được có một cái gia đình có một nhà thờ ở Kelly bảo trợ. Mà lúc đó tôi cũng không biết là Kelly là cái tỉnh nào nữa, không biết là cái thành phố nào, nhưng mà họ cho biết có một cái nhà thờ mà được đi theo diện bảo trợ tư nhân. Cái gia đình tôi lúc đó là 8 người. Khi mà ra trên phi trường đó thì cái người mà đại diện delegation, Canadian delegation, họ mới cho biết là gia đình tôi là được chọn cái người thứ 10.000, và họ cho tặng một cái bản kỷ niệm, đó là cái hình con beaver đó. 8 người là 2 bác, 2 đứa con trai mới sanh, 2 người em gặp ở trên trên cái thuyền, 2 người em gái, 2 người em gái gặp ở trên cái thuyền, còn 2 người nữa là 2 người cháu của tôi, con của anh hai dẫn rồi, nó một côi, cha mẹ mất hết rồi, thành ra tôi dẫn đi theo luôn. Mà 2 cái người em gái là cái đó là tình cờ là họ đi cùng chuyển hay là sao?
Không phải đâu, cái đó là sắp xếp hết rồi. Sắp xếp. Dạ. Và với lại hai người cháu cũng vậy. Hai người cháu thì tình cờ nó xuống dưới Rạch Giá nó thăm tụi này rồi làm lúc tụi này đi, tụi này dẫn đi luôn. Lúc đó là tới não cũng may mắn là được đi Canada, nó nhận cho đi, thành ra chúng tôi rất là vui mà nhận. Nhưng mà cũng có nhiều cái lo lắm, tại vì không biết là qua bên đây rồi mình sẽ sống như thế nào. Tại vì khi mà phái đoàn Canada nó phỏng vấn á, thì hỏi bây giờ nếu mà anh không có được trở về nghề cũ thì sao, thì tôi nói là không sao, tại vì tôi chấp nhận với bất cứ giá nào, chỉ miễn được tự do thôi, thành ra làm nghề gì cũng được, tôi chấp nhận. Thành ra họ vui vẻ, họ nhận cái gia đình đi. Cháu xin hỏi là cái cảm tưởng đầu tiên của hai bác về cái sự về cái nhóm Bảo Lãnh là gì? Cái nhóm Bảo Lãnh này rất là tốt. Khi tôi đến đó, thì họ chở tới một cái trại lính ở Edmonton. Tôi nhớ là vào tháng 11 năm 1978. 1979. Và ở đó thì cái trong cái trại lính đó, họ phát cho mỗi người một bộ áo lạnh, tại vì lúc đó tháng 11 là nó lạnh lắm. Phát mỗi người một áo lạnh với một đôi giày boot, rồi cho mỗi người 10 đồng để mà gửi thơ về nhà. Cho mỗi người lớn đó từ 10 đồng để gửi thơ. Thành ra tôi ở đó 3 ngày thì làm giấy tờ thủ tục nhập cảnh. Và mấy người mà mấy người thông dịch trên đó mà cho biết là gia đình tôi sẽ đi được một cái gia đình được một nhà thờ ở Calgary bảo lãnh, thành ra sẽ xuống với Calgary. Và tôi không biết cái thành phố Calgary nó bao lớn nữa. Tôi hỏi gì Calgary nó có trường học không, có trường cho mấy em nhỏ học không? Mấy người đó mà trên Edmonton cho biết là chứ không phải là có trường không mà có đại học nữa. Calgary có đại học. Thành ra tôi thấy là rất là vui vẻ. Xuống thì đi xe bus từ Edmonton xuống với Calgary ra, được nhà thờ họ đón ở chỗ trạm bus, họ đưa về cái nhà mà họ mướn. Đúng ra cái nhà đó là của mục sư, họ mua cho mục sư ở, nhưng mà mục sư họ không ở, ông mục sư không ở, thành ra mục sư cho mấy người tôi gia đình tôi ở 8 người đến ở. Họ rất là tốt, họ chăm sóc rất đầy đủ. Nên khi chúng tôi đến đó, thì khoảng một tháng sau thì tôi tìm được cái công việc đầu tiên, làm janitor cho cái trường trung học. Thành ra tôi đi làm tôi không có lãnh cái tiền mà phụ giúp của nhà thờ nữa. Cho hỏi là cái lúc đó là cái cảm tưởng đầu tiên của bác là cái gì khi mà bác nghe tới cái chương trình Bảo Lãnh? Dạ, cái chương trình thực sự thì lúc đó tôi đến đó, không có biết là cái chương trình bảo lãnh gì hết. Mình chỉ biết là có một cái nhà thờ lãnh mình thôi, mà mình cũng không biết. Nhưng mà sau này đó thì tôi mới biết là có một số thì được chính phủ bảo trợ, còn một số được nhà thờ bảo trợ. Và những cái chúng tôi được cái nhà thờ bảo trợ đó thì họ đến, bởi vì cái nhà của mục sư mà họ cho nó ở đó rất là gần nhà thờ, chỉ đi bộ qua có một lóc đường là tới cái nhà thờ. Thành ra những người trong nhà thờ đó họ đến, họ chăm sóc, họ dạy tiếng Anh, họ giúp cho, họ chỉ dẫn, rồi họ dẫn đi lấy quần áo cũ rồi để cho gia đình mặc. Tại vì chúng tôi qua đó là quần áo rồi cũng không có đầy đủ, đồ lạnh không có, chỉ trừ có mỗi người được một cái áo cốt mà chính phủ phát ở trên trại lính ở Edmonton về với một đôi bút, còn ngoài ra là không có cái gì. Thành ra họ mới dẫn đi vô nhà thờ, dẫn đi và cho phát cho tiền chợ mỗi tuần là 150 đồng tiền chợ thôi, để mà đi chợ. Họ phát hàng tuần để cho đi chợ. Họ có giúp bác kiếm cái việc janitor không? Không, tôi phải tự đi tìm lấy. Nhưng mà tại vì tôi đi thông dịch cho những cái người mà tị nạn tới đó, mấy người tới trước đó thì cũng có nhiều người không biết tiếng Anh, thành ra
thì tôi thông dịch dùng. Thì khi đi thông dịch đó thì tôi thấy là bên cái nhà thờ Công giáo họ có giới thiệu cho vô làm ở trong cái trường Công giáo, làm senator trong trường. Thành ra tôi mới nộp đơn xin luôn. Trong đó thì mỗi ngày đi học Anh văn đó tôi ghé qua hỏi thăm thôi, có công việc chưa. Thành ra họ kêu tôi đi làm luôn. Thành ra được nhận được cái job đó. Lương đầu tiên cũng gia đình cũng sống đủ, nó trả cho được cỡ 1.200 một tháng. Thành ra tôi thấy là có thể nuôi đủ gia đình. Thành ra tôi nhận làm ở đó. Tại lúc đó gia đình 8 người mà không có người nào đi làm được hết. Thành ra tôi làm ở đó được cái job đó là cũng rất là mừng. Lúc đó là bác đã biết nói tiếng Anh rồi nhưng mà cũng đi học tiếng Anh tiếp tục. Cũng nói tên, tại vì nói biết bập bẹ thôi chứ cũng người ta nói mình có bị gì mình phát âm không đúng, thành ra người ta nói mình không hiểu, mà mình phát âm thôi người ta không hiểu. Thành ra cái pronunciation rất là bết, thành ra mình phải viết ra. Mình nói người ta không hiểu, mình lấy giấy viết ra đưa cho người ta coi, tôi muốn nói cái này nè, rồi cái họ coi họ hiểu. Tôi hỏi bây giờ như vậy thì anh đọc làm sao, how you pronounce it, rồi họ dạy lại cho mình. Thành ra mình học với những người đó, mình chỉ viết ra rồi kêu họ đọc lại, rồi mình sửa cái pronunciation của mình. Còn bác sĩ Kim có đi học lúc đó đi học không? Lúc đó thì Kim đi học Anh văn. Tôi thì khi đi qua bên đây rồi đó, thì cái cảm nghĩ đầu tiên về Canada, Calgary đó mà qua đây nhằm tháng 11 là tuyết, chung quanh là trắng hết trơn, cây không có lá, không có gì hết trơn. Thành ra thấy lạ, từ nhỏ lớn chưa từng thấy có tuyết, thì lo lắng. Nhưng mà thì thôi, người ta sống được mình sống được, cái nghĩ vậy mà trách nhiệm mình nhiều lắm. Thì khi đó qua đó thì anh Độ đi làm, 2 cô em gái đi học, hai chú cháu đi học. Còn chú này thì 2 tháng, chú kia 14 tháng. Thành ra tôi đi học Anh văn đó là mang theo 2 đứa luôn. Một đứa thì đang trước này, một đứa thì đẩy đi lại mấy cái nhà thờ ở gần nhà đó. Nó có mở những cái lớp dạy Anh văn cho mấy bà mẹ đó. Rồi đem mấy đứa nhỏ gửi vô cái chỗ người ta giữ trẻ ngay chỗ nhà thờ đó, rồi vô học Anh văn. Rồi về thì lo cơm nước. Nhưng mà phải nói, tôi rất là nhớ khi mà được đi tới phi trường mà Kuala Lumpur, mà được cái ông mà đại diện cho chính phủ Canada mà đón tôi này và nói tôi này là người thứ 10.000 được nhận vô Canada và tặng cho tụi này cái tấm plaque đó, thì ổng có hỏi ước nguyện của tôi, gia đình là cái gì mà họ có thể giúp được. Thì lúc đó tôi nói là tôi còn bà mẹ và vợ chồng người em ở đảo bên kia, đảo Pulau Bidong, bên Pulau Bidong, và chúng tôi muốn mẹ tôi và gia đình tôi ở bên Bidong đó được qua bên Canada với tụi này. Mà đúng vậy, tụi này tới tháng 11 thì tới ngày Mother Day của cái năm tới kế đó là má tôi tới. Thành ra khi má tôi tới rồi đó thì má tôi mới phụ tôi coi mấy đứa con, thì tôi rảnh rang tôi đi học Anh văn, hẳn thế rồi tôi kiếm việc làm. Việc làm đầu tiên của bác là gì? Việc làm đầu tiên của tôi đó hả? Đi học Anh văn. Nhưng mà cái bà sếp đầu tiên của tôi đó, bà là cô giáo, bà Charlotte Cagney, bà là ở trường Memorial College, thì bà lại vô làm trong cái chương trình giúp người tị nạn mình lo vấn đề học. Thì bà lại, tôi đang học Anh văn ở bên này mà bà lại kêu tôi đi làm thông dịch cho bên kia. Thành ra bọt chọt nói được nhiêu hay nhiêu thì bà cũng dặn là cứ là mình biết là mình gặp những người rất là tốt muốn giúp mình. Thành ra khi mà nó không được thì cứ viết ra, rồi cái mình ra dấu gì đó cũng xong. Rồi thành ra ban ngày thì làm thông dịch, nhưng mà tối thì đi học Anh văn.
cái công việc của bác là gì? Bà giáo sư này cái vai bà, trò của bác là gì mà bà lo dạ cho, thứ nhất là dẫn những người tị nạn mà đi khám bệnh, là cái nghề của tụi mình nói, người nào cần đi bệnh viện đi gì thì tụi này để ấy đi theo. Là bà là social worker hay sao? Không, bà là teacher của Memorial College, nhưng mà bà nhận cái project làm cho chính phủ. Trong cái project nó kêu là Advanced Education, ngay cái giai đoạn đó thì cũng là nó nằm trong cái chương trình mà lo về mấy người. Đúng rồi, cái chương trình đó là họ giúp cho những người organize mấy người lớp Anh văn, lớp Anh văn cho mấy lớp Anh văn cho mấy người mới tới đó. Lớp Anh văn, nhưng mà bả làm thêm cho mấy cái này để mà giúp luôn á. Rồi làm cung cấp dịch vụ thông dịch cho mấy người đi khám bệnh rồi này kia. Tức là bà xông vào đi làm giấy tờ rồi này kia. Thành ra bà tổ chức cái lớp Anh văn đó, thành ra tôi làm thông dịch cho, là một trong những người thông dịch cho bà. Hai đứa làm chung. Thì khi mà bà kêu tôi qua làm thông dịch đó, thì tôi phải nghỉ bên cái công việc làm senator của trường. Nhưng mà bà cho biết là lương của thông dịch nó thấp hơn cái lương senator bên này. Hỏi có nhận không? Tôi nói được, tôi cũng nhận làm. Tại vì làm thông dịch thì mình giúp được cho mấy người Việt nhiều hơn. Thành ra tôi qua làm thông dịch với bà, là cũng làm cũng hơn 1 năm rồi. Thì cái job đó làm thông dịch đó nó cũng có nhiều cái mình phải đi dẫn người bệnh đi khám bệnh, hay là đi bệnh viện rồi đó. Rồi những cái lớp tổ chức lớp Anh văn đó, mà mấy người Việt mình lúc đó công việc nó rất nhiều, thành ra khi họ mới đến đó là mặc dù họ không biết Anh văn nhưng mà họ vẫn có job làm được. Thành ra khi mà tôi tổ chức được cái lớp Anh văn đó thì kiếm họ rất khó, tại ban ngày họ phải đi làm, rồi tối phải 1-2 giờ khuya đó phải phone họ mới có ở nhà, sau buổi khuya họ đi làm về, thành ra phải phone cho họ cỡ 1-2 giờ sáng đó, mới tiếp xúc được họ để báo cho họ biết là họ có lớp Anh văn được đi học, họ được chính phủ trợ cấp cho đi học, thì họ được nghỉ mấy tháng đó để đi học Anh văn, rồi tới đi làm lại. Thành ra cái công việc đó lúc đó mỗi 1 tháng đó thì cỡ khoảng 8.000 người đến Calgary này, những người tị nạn mình đến rất là đông. Nếu vậy thì là phải trải qua bao nhiêu năm thì là hai bác mới đi làm nghề y lại được? Cũng mất nhiều năm, thì tôi phải đi thi lại cái bằng tương đương, nó kêu evaluating exam, để lấy lại cái bằng tương đương, coi như là ngang với bác sĩ mà mới ra trường ở Calgary này, ở Canada này. Thì sau khi đậu cái bằng đó phải xin nộp đơn vô trong các bệnh viện để đi thực tập, đi làm nội trú, bác sĩ nội trú đó, phải ít nhất là 2 năm, tối thiểu là 2 năm thì mới ra làm bác sĩ gia đình được. Thì tôi may mắn là sau 1 năm rưỡi tôi mới đậu được cái bằng tương đương bác sĩ y khoa ở đây. Nộp đơn thì qua 1 năm sau thì tôi được nhận vô làm nhận ở bệnh viện Zero Hospital ở Calgary, nó nhận cho vô làm thực tập. Anh đã đi thực tập 2 năm rưỡi ở đây này. Thực để mà thi được cái bằng tương đương đó là bác có phải đi học lại trong mình tự học. Tự học hả? Mình phải tự học rồi tự đi thi, tự nộp đơn xin đi thi. Đó là năm nào bác? Năm 83, 81 à, 81 á, là tôi đi thi lại. Tức là bác mới qua là bác đã chuẩn bị đi thi. Là năm 81 là tôi đã thi đậu được cái bằng tương đương. Thì năm 83 được bệnh viện nó nhận lại cho đi làm việc lại. Thành ra khi mà làm tới năm 86 mới ra hành nghề lại được. Đầu năm 86 tôi mới hành nghề được. Mà học cho cái bằng tương đương là học ở nhà thôi, học sách vở thôi. Tự kiếm sách vở học rồi đi thi lại. Mà lúc đó là bác cũng
tức là cái ngôn ngữ nó cũng là một cái Dạ, một ngôn cái ngữ khó cũng khăn. là một cái trở ngại rất là lớn, nhưng mà nhờ mà ở bên Đại học Y khoa Sài Gòn đó là mình học cái sách học đó là bằng tiếng Anh rồi, bằng tiếng Anh với tiếng Pháp, thành ra mình học lại nó về đọc sách đó thì mình không có trở ngại, nhưng mà phát âm đó thì nó trở ngại rất là nhiều, tại vì mình phát âm không đúng, thành ra mình nói người ta không hiểu, cho nên cũng may là nhờ mấy người ở trong nhà thờ họ dạy cho học Anh văn. Có hai ông bà trong cái gia đình bảo trợ, trong nhà thờ bảo trợ, có mỗi một tuần họ đến dạy cho tụi tôi được 3 ngày 3 đêm, mỗi dạy chừng 2-3 tiếng hồ. Hai ông bà dạy, một bà là thầy giáo dạy Anh văn hồi xưa, còn ổng là làm hồi trước ổng làm cho hãng dầu, mà hai ông bà vô trí rồi, thành ra đến nhà dạy tôi với Kim về Anh văn, thành ra tôi mới biết được cái cách đọc và phát âm. Nó có một ông giáo sư đại học về ngôn ngữ học của đại học Calgary, ông bây giờ nó mất rồi. Yeah. Ông Barney Bitton, ông dạy cho tôi Anh văn với cùng một bác sĩ người Việt nữa, là có thể là 3 người tôi học chung với ông. Ông dùng những cái tờ báo, đọc báo rồi ông ghi lại, ông cắt những cái bài, ông giảng cho nghe, rồi ông bắt đọc, dạy cho cái cách phát âm rồi. Trong cái thời gian mà đi học Anh văn để mà thi cái bằng tương đương là bác đi thông dịch. Yeah. Mà Yeah. khi mà mình xin mình đi thi cái bằng tương đương là những nó cũng phải nhiều tiền lắm phải không? Dạ, không có, đóng cũng đóng Không chừng 200 đồng, tôi nhớ đóng 200 đồng thôi. Thì chỉ có cái là ở Calgary nó không có trung tâm để thi, phải qua Vancouver hoặc là đi qua Saskatchewan thì tại 2 tỉnh nó mới có một cái trung tâm thi. Montreal nó có trung tâm, thì chỉ có 2 tỉnh mới có một cái trung tâm thi, thì Montreal hay là Winnipeg, Manitoba với trung tâm ở Saskatchewan, còn trung tâm nữa là ở Vancouver. Thành ra tôi thi phải ghi tên rồi, mà mình muốn thi ở trung tâm nào thi, mà mình muốn thi bằng tiếng Anh hay tiếng Pháp tùy mình lựa. Thành ra tôi chọn thi bằng tiếng Anh. Còn thi 81 mà 83 thì là mới được nhận làm thực tập. Cái thời gian đó là cái là bình thường hay là cũng khá lâu? Thời gian đó thì cũng khá lâu, tôi phải đi làm, tại vì nếu mà nó không có, tại vì mình không có trợ cấp nào khác hết, mà phải tự đi làm rồi cho tới khi nào được vô nội trú thì nó mới có lương, được trả lương nội trú để mà mình mới sống được. Thành ra trong thời gian đó tôi có đi làm cho cái United Way trong Family Counseling đó, làm nó cũng được 1 năm, cho đến khi mà được nhận nội trú ở bệnh viện, nó cho biết là được nhận vô làm nội trú, thì tôi mới nghĩ cái công việc làm Family Counseling. Còn bác Kim, cái hành trình trở lại ngành y của bác như thế nào? Của tôi đó thì khi má tôi qua thì má tôi coi con tôi đi học, tôi đi làm, mà khi mà tôi làm được cái rồi đó thì đủ để mà tiện tặng nuôi sống trong gia đình, thì anh Độ bắt đầu học. Và phải nói cảm ơn mấy anh bác sĩ mà ở bên Montreal, họ tổ chức được một cái khóa luyện thi cho những bác sĩ Việt Nam mình ở Sài Gòn á, để mà học trở lại, để mà thi là cái bằng mà tương đương với bên này. Thì anh Độ là cái người đi du học từ Calgary đi du học đi qua Montreal học. Qua nó học 3 tháng. Anh lên đó thì qua bên đó tư nhân là ông học toàn thời gian, chú tâm vô đi thi thôi. Thành ra ở Calgary đây có tôi là phải lo trong gia đình. Thì khi mà anh Độ bên Montreal nó học xong, anh thi rồi giờ anh về đó, thì trong khoảng thời gian đó tôi làm thông dịch cho cái chương trình mà của bà Charlotte Gaffney. Thì có một ngày ở bên United Way
có người giới thiệu khi tôi qua bên đó làm family counselor để mà cho những người Việt của mình, người Việt của mình. Thì tôi nhảy qua đó tôi làm thành ra cái lương nó cao hơn được thêm 400 đồng một tháng ha. Thì khi mà tôi qua bên đó tôi làm rồi, khi mà anh Độ thi xong thì anh Độ về, thì anh Độ làm cái job của tôi và tôi nghỉ ở nhà, tôi học. Ở đó tôi học cái thì để ăn tiền bầu, tôi có bầu đứa con gái, tôi đó đứa con thứ 3 rồi sau này tôi đẻ. Trong thời gian tôi có bầu là tôi học, thành ra tôi học full time trong thời gian có bầu mà ăn tiền bầu, tiền thất nghiệp. Đó thì sau đó thì tôi thi trở lại. Tức là nhưng mà bà không có được cơ hội để mà đi huấn luyện ở bên tôi không có đi huấn luyện là tại vì anh Độ đi học bên đó, anh mang mấy cái sách đi học của ảnh đó, cái ảnh về cái ảnh dạy lại, ảnh chỉ cho học, rồi đó thành ra nó học là ổng dạy cho học. Bác thi cái tương đương tôi không có đi qua bên kia. Bác thi tương đương năm nào? Tôi đậu tương đương đó là năm sau anh 4 năm lần, tới năm 86, 87 gì đó thì tôi mới đậu. Nhưng mà khi tôi đậu thì tôi may mắn là tôi không phải chờ năm mấy như anh này mà tôi được nhận vô. Tới năm 1990 thì tôi ra hành nghề. Nhận vô Trano cũng là dạ, cũng cùng trong bệnh viện của chung với anh Độ. Dạ, thì chúng tôi rất là may mắn gặp những người bác sĩ hay những nhân viên, những người mà mình nói là gì, giá đắt ha, những người mà dân địa phương ở đây đó, là họ rất là tốt. Mình thấy tất cả cái tình nhân đạo, họ thương mình. Ai mà nói kỳ thị hay là cái gì tôi không đồng ý ha. Nhưng mà rồi khi mà tới năm 90 thì sẵn có cái phòng mạch của ổng rồi thì tôi vô tôi làm luôn. Dạ. Bây giờ 40 năm rồi đó, bác nhìn lại coi là phải trải qua bao nhiêu năm khi mà sau khi bác tới Canada thì là bác mới cảm thấy như ổn định? Đối với tôi thì nó cũng mất một thời gian cũng khá lâu. Trong mấy năm đầu nó rất là khó khăn, tại phương tiện di chuyển mình không có lái xe được, rồi tiền bạc cũng không có, mà gia đình thì đông người, phải đi làm đón xe bus rồi hỏi. Cái vấn đề trở ngại nữa là thực phẩm nó cũng không có nữa. Lúc đó khi đến Calgary này đó, thành phố chỉ là một cái thành phố nhỏ cỡ 400.000 dân, và những cái thức ăn mà của người Việt mình đó, ở trên dưới phố Tàu nó có một vài tiệm người Tàu họ có bán gạo nhưng mà không có bán nước mắm. Có mua một vài, đi ở trên khoảng hơn 6 tháng thì tìm mới được có một cái tiệm bán nước mắm. Mua 2 chai nước mắm bằng quá đem lên xe bus, sợ nó bể. mà lúc đó bởi vì đi tìm mấy tháng mới được, thành ra mua một lần 2 chai luôn cầm lên, mà cứ sợ lên xe nó bể, mà mùa đông không có mà ngồi trên xe rất là khó khăn. Rồi mua bao gạo vác lên xe bus nó cũng khó nữa, bây giờ vác lên rồi đi mấy block đường thôi, nhưng mà nó mùa đông lạnh nó cũng rất là khó. Rồi vác bao gạo, tay 2 chai vác nước mắm nữa. Rất là khổ. Nhưng mà rồi tới sau đó thì khoảng tôi phải hơn 1 năm, mất hơn 1 năm mới thi được cái bằng lái xe, kiếm được chiếc xe cũ mà lái. Chiếc xe thì nó hư lên hư xuống, mình nó chạy phải sửa hoài mà tốn tiền xăng, tốn xăng rất là nhiều. Và lúc đó mặc dầu xăng rất rẻ, là mỗi lít xăng tôi nhớ là có 10 mấy cent rồi, nhưng mà chiếc xe nó uống xăng, mỗi lần đổ xăng uống 7-80 lít, nên nó chạy xe. Mà cái xe nó nhớ có một lần bị tai nạn là
chiếc xe nó bị cái hút xe ra, cái nắp xe nó bị bật lên, gió nó thổi bật lên, tại vì nó gài, cái chốt gài nó bị gãy rồi, nó bật lên, không thấy đường lái nữa, đậu ở giữa đường đó, rồi tìm dây cột lại, thì có một anh tài xế chạy ngang, ông thấy vậy, ông chạy xuống để ông hỏi thăm mình coi coi làm sao có thể giúp được gì không. Thì anh xuống, trong lúc mà ông đang nói chuyện, ông đậu cái xe bên đối diện mình ở bên kia đường, ông bị một chiếc xe khác tông vô đít ổng, cái chiếc xe nó văng luôn. Rồi cảnh sát đến điều tra, cảnh sát hỏi tai nạn xảy ra làm sao, cái ông kia ông nói là tao xuống giúp nó sửa cái xe rồi tao bị cái người ở sau đâm chiếc xe tao. Cảnh sát nói rồi nó có dính gì tai nạn không? Nó nói không có, nó không có dính gì hết á. Cảnh sát nói vậy thôi mày đi đi, mày không có ở đây. Thật ra tôi phải lái xe đi mà không biết cái ông mà đến giúp mình nó tên gì nữa, chưa có kịp hỏi thì ông đã bị mắc kẹt vô cái tai nạn khác. Lúc đó mình mới thấy là mặc dầu qua đây rất là nhiều khó khăn, nhưng mà có rất nhiều người tốt, họ sẵn sàng giúp mình khi mà mình có những cái tai nạn nhỏ hay là tai nạn lớn, và những cái chuyện ở trong nhà thờ họ lúc nào cũng có người đến giúp đỡ mình. Thành ra mình thấy cái tình cảm nó rất là ấm áp, mặc dầu họ không biết gì về mình hết, mình cũng không biết họ, nhưng mà họ khi thấy mình khó khăn họ sẵn sàng họ đến giúp. Cái xe mà mình chết máy đậu ở ngoài đường, trời đông lạnh đó, họ ngừng lại, họ hỏi có cần giúp đỡ gì không, họ phụ mình, đẩy cho mình. Trong những cái năm đầu đó đến có nhiều khó khăn đó. Xe mùa đông, xe cũ thì nó hay bị chết máy, không có nổ máy được, sáng ra thấy không nổ máy được thì họ đến họ mà bút cho mình, cho mình nổ máy rồi để phụ mình nổ máy dùng. Thành ra tôi thấy cái tình cảm rất là ấm áp. Sau đó thì mình nghĩ lại lúc đầu cái thời gian mà trong những năm đầu đó lo cắm đầu con cổ lo làm việc để mà nuôi gia đình, thành ra cái về mà những cái cuộc sống của mình đó, mình không có còn chú trọng đến cái ngoài ra sống ở trong cái cộng đồng người Việt của mình, sinh hoạt chung với cộng đồng người Việt mình nhiều, với lo đi làm một ngày có khi làm 8 tiếng, 10 tiếng, có khi làm tới 16 tiếng một ngày, rồi về để mà thành ra cái thời gian mà cho gia đình, cho cá nhân mình nó rất là ít, cho đến thành ra cái công việc đó tôi nghĩ là đa số những người mà việc tị nạn mình đến cái lúc đầu đều không phải trải qua những giai đoạn đó, giai đoạn khó khăn đấy. Nên mỗi người có một cái khó riêng, mỗi người trong một cái hoàn cảnh khác, nhưng mà chúng tôi may mắn là trở lại được cái nghề cũ. Thành ra cái sau khi trở ra hành nghề cũng mất cỡ khoảng 5 năm hành nghề đó thì mình mới thấy được hơi thoải mái một chút càng ngày, tại vì cái nghề nó nhiều trách nhiệm, nó nhiều cái stress hơn cái công việc thường. Thành ra mình làm mình thấy là cái trách nhiệm nó rất là nặng, mà mình không hỏi ai được hết. Khi mà còn đi học á, còn ở trong nhà thương á, thì mình còn có những cái người mà monitor, những người phụ trách của mình, những giáo sư phụ trách đó giúp đỡ cho mình còn hỏi chuyện được. Nhưng mà khi mình ra mình tự làm lấy thì những cái khó khăn của mình phải tự giải quyết. Những cái mà cái vấn đề y tế đó, làm bác sĩ gia đình, cái vấn đề mà về y khoa đó nó là một phần thôi, nhưng mà một phần lớn nữa đó, cỡ 50% những người mà bệnh tới cái phòng mạch bác sĩ gia đình là vấn đề xã hội nữa. Vấn đề xã hội nó rất là nhiều rồi, tại vì họ khó khăn không phải về vấn đề mà bệnh hoạn về mà y khoa, mà về vấn đề gia đình họ khó khăn, họ bị trầm cảm, họ depressed, họ không có giải quyết được, họ đến họ hỏi ý kiến mình, mà họ đến với những cái triệu chứng mà rất là mơ hồ về bị trầm cảm, buồn, mất ngủ, mệt mỏi, không có
không có muốn đi làm, không có ăn uống được, không có ăn được. Nhưng mà mình phải hỏi nhiều, một lúc sau đó thì họ mới bắt đầu họ khóc, họ kể là những cái câu chuyện khó khăn trong gia đình. Thì lúc đó mình mới giúp cho họ cái ý kiến giải quyết. Thành ra nó cái vấn đề mà y khoa nó là một phần, nhưng mà vấn đề mà về khó khăn về của xã hội đó nó là một phần lớn nữa. Họ qua bên đây họ không có được, ngay cả những người mà ở bên Việt Nam họ không được đi học, rồi qua bên đây họ học Anh văn lại đâu có dễ. Thành ra họ gặp rất là nhiều khó khăn. Rồi khi mà ra đi làm đó, tiếng Anh này không có rành đó, thành ra họ thấy họ bị, nhiều lúc họ bị chèn ép mà họ không có nói lên được cái khó khăn của họ. Họ không có cãi lại được, không có phản ứng lại được. Thành ra nó, nhưng mà công việc làm đó, họ muốn giữ cái công việc đó, họ bắt buộc họ phải làm. Thành ra họ tối về họ ngủ không được, họ buồn bực, họ ngủ không được, nhưng mà họ không có nói với ai được. Thành ra họ lên họ kể như khai bệnh thôi. Nhưng mà mình nói chuyện với họ một lúc lâu thì mình mới biết là không phải là cái bệnh mà chính là cái depression, như bị cái trầm cảm đó. Thành ra nó có những cái mà cái đó nó cũng mất cho mình rất là nhiều thời gian để mà mình thích ứng được với, như là phải giữa với liên hệ của người bệnh với bác sĩ đó, nó có một cái liên hệ rất là khác biệt. Nó không phải là bạn, cũng không phải người nhà, mà cũng không phải là một cái người mà attendant thường, mà nó có một cái liên hệ giữa người bệnh với bác sĩ. Họ có những cái chuyện họ có thể họ rất là cởi mở, họ nói tất cả với mình. Nhưng mà khi mà mình tạo được một cái niềm thông cảm đó để mà họ nói với mình, là phải mất thời gian để mà họ có cái niềm tin với mình, họ mới kể được cho mình nghe đó. Thành ra nó, khi mà họ kể cho mình nghe đó thì cái stress của họ thành ra cái stress của mình. Cái đó mới là cái khó. Cho nên nó có nhiều cái, mình thấy cái trách nhiệm nó càng nặng. Cho nên những cái năm đầu mà khi mà mới ra hành nghề thì tôi thấy rất là khó khăn. Tôi không có muốn làm lâu, chỉ nghĩ là phải làm được một thời gian ngắn rồi mà mình nghỉ. Tại vì nó ngoài cái khó khăn mà giải quyết cho người bệnh, còn khó khăn mà tiếp xúc với bác sĩ chuyên khoa để gửi bệnh đi. Người bệnh mình không có biết tiếng Anh, mình gửi người bệnh qua bên đó thì cái bác sĩ chuyên khoa đó họ rất là khó khăn để họ giải quyết cái vấn đề cho họ, không hiểu được cái người bệnh muốn cái gì hay là nói cái gì. Thành ra nó nhiều khi bác sĩ chuyên khoa họ không nhận nữa, họ không nhận được cái người Việt của mình đó. Họ không có, bởi vì họ cũng có cái khó khăn mà họ nói tiếng Anh không được. Bây giờ lại gặp bác sĩ chuyên khoa giải thích làm sao để cho biết được cái bệnh của họ, biết cái đau của họ như thế nào ấy. Thành ra họ thấy ngại, họ không đi khám. Cho nên có cái hẹn rồi họ không đến. Mà khi mà mình hẹn với bác sĩ chuyên khoa mà mình không có show up á, thì bác sĩ chuyên khoa không muốn nhận nữa. Họ muốn từ chối cái bệnh mà mình gửi đến. Thành ra tôi cũng có nhiều cái khó khăn, thành ra phải giải thích cho người bệnh rõ ràng, rồi phải liên lạc với bác sĩ chuyên khoa, mà phải viết thơ với kể những chi tiết rồi rất là rõ. Em có những cái kinh nghiệm như thế nào em theo em thấy? Đối với em á, cô Nguyên hỏi đó là cái cảm nghĩ tới khi nào thì nhận Canada đây như là cái nhà mình, thì làm tôi nhớ lại khi mà chúng tôi tới đảo bên Mã Lai đó, thì nó là một cái đảo, thành ra có cái bờ biển, thì thường hay chiều ngồi ở ngoài biển dòm qua tuốt ở bên kia hướng về bên Việt Nam mà khóc, nhớ nhà, tại sao mình phải bỏ nhà ra đi đó. Rồi cứ như vậy qua cái vụ đại, khi mà tới Canada, thì khi mình nhận Canada
giấy tờ của mình là mình vô tổ quốc, mình cầm tờ giấy, mình là con mồ côi. Thành ra bây giờ Canada nhận mình là mình mừng lắm, rất là nhân đạo, rất là tốt. Khi mà mình coi như Canada là nhà của mình rồi, quê hương của mình rồi, cái cảm tưởng cho đó, mặc dầu chưa biết nó sẽ ra sao, nhưng mà trong tâm tư mình đã phải nhận nó như vậy. Mình nhận cái tình thương, những cái gì đó. Nhưng mà thật qua bên đây, người bảo lãnh, những người bảo trợ rất là tốt. Chúng tôi có cảm tưởng chúng tôi là người trong nhà của họ, giống như là những người mà trong nhà thờ đó, như ông bà Lý Độ, nguyên gia đình con cái gì đó là thường hay dẫn đến để sinh hoạt với gia đình của chúng tôi. Thành ra coi như chúng tôi như là thành viên của họ, mà chúng tôi vẫn còn liên lạc luôn cho tới bây giờ. Họ giúp đỡ bác cho tới mấy năm? Đúng ra trên giấy tờ đối với chính phủ đó thì chỉ có 1 năm thôi, chỉ có 1 năm thôi. Nhưng mà rồi sau đó đó thì họ, tại vì sau đó tới má tôi đồ qua, em tôi đồ qua đó, thì nhà thờ cũng lãnh luôn. Thành ra nếu mà tính theo má tôi, thành ra tới 6 tháng nữa, thành ra tới 1 năm rưỡi đó. Nhưng mà rồi cái tiền mà nhà thờ đóng góp lại trong nhà thờ mà để bảo lãnh của chúng tôi đó, thì để trong nhà băng á, để trong nhà băng. Rồi khi mà đụng một cái bữa đó tụi này nhận được cái thơ của nhà băng, bây giờ cái tiền của Du nè, tới cái ngày mature rồi nè, bây giờ Du tính làm sao, ý mẹ tới ở đâu mà mình có tiền vậy, phải không? Mình không biết, mới đem hỏi nhà thờ, thì nhà thờ đó cái tiền đó là tiền giải thích cho mình nghe như vậy đó. Thời ra nhà thờ cho mình luôn, thì mình mới lấy cái nhà tiền đó, thì mình mới mua cái nhà. Mà cái lúc đó đó ở Calgary đó là mình có con nít nhỏ vậy nè, không có mướn nhà được đâu, không có mướn nhà, không ai cho mình mướn hết khi mình có con nhỏ. Mà lúc đó chương trình của chính phủ của Alberta đây thì lại trợ giúp cho những người có căn nhà đầu tiên. Thành ra tôi nhớ là chính phủ cho cái tiền deposit đào vô cái nhà mình, tụi này mua cái townhouse, mua cái townhouse, rồi cái mỗi tháng chính phủ còn giúp trả tiền cho mình, tiền nhà nữa, cho tới 3 năm. Thành ra mỗi tháng tôi trả có, tôi còn nhớ có 361 đồng tháng này, tháng. Thành ra mình mặc dầu, thành ra khoảng thời gian đó chúng tôi mặc dầu có một người đi làm để mà lo hết trong nhà với cái lương. Anh này đi học, chừng sau anh này về thì tới tôi đi học đó, nhưng mà vẫn sống được. Mà lúc đó là gia đình của bác cộng với lại mẹ với lại ở chung nhà ở chung nhà hết, bao nhiêu người tất cả? Tụi này là 8 người, rồi mẹ là 9, rồi sau thằng em vợ chồng em trai tôi của vợ với một thằng em trai mà sanh ở bên Bi Đông mới qua, là mình ở chung. Nhưng mà lúc đó là ở của nhà thờ, ở chung cái nhà của nhà thờ. Rồi sau mà đi nhà thờ cho cái tiền đó đó, thì tụi này mới chia ra mua thành 2 căn đó. 1 căn thì tụi này ở 1 căn, gia đình của em ở. Thành ra mình thấy nhưng tụi này rất là mang ơn. Cũng giống như mình nói là ông bà Thết thì 2 ông già đó đã mất rồi, mà bây giờ không còn nữa. Nhưng mà cứ chiều là lại chơi với mấy đứa con mình. Rồi mấy đứa này ổng bò trên sàn nhà, mấy đứa này đồ nỏng đồ này kia. Thành ra mình đã coi cái Calgary này đi, đừng có nói tới Canada, cái Calgary này là nhà của tụi này rồi. Cái phiêu này thành ra mình thấy là rất là nhân đạo. Rất sau này mình biết được những cái chương trình đó, tại vì tụi này làm trong cái chương trình mà giúp cho những người mà mới tới newcomers, thì mình biết những cái chương trình đó. Và tụi này nguyện với lòng là sẽ nối tiếp những cái công việc của nhà thờ làm. Tại vì tụi này chỉ biết đạo Phật, còn cái nhà thờ bảo lãnh tụi này là St. David's United Church. Thành ra tụi này không đi theo đạo, nhưng mà tụi này nối tiếp cái con đường làm việc của họ, và nối tiếp cái con đường của chính phủ làm. Và trong cộng đồng người Việt của mình cũng đã từng
bảo lãnh khi mà chính phủ Canada kêu gọi cái lúc mà Kosovo SOS Kosovo mà phải giúp á, thì chính cộng đồng người Việt mình ở Chiori này cũng có đứng ra bảo lãnh. Dạ, cũng có đứng ra bảo lãnh. Rồi bây giờ chúng tôi cũng vẫn tiếp tục theo cái hướng đó và để mà giúp cho những người tị nạn khác. Dạ. Thành ra nếu em hỏi tôi là nghĩ sao về cái chương trình mà tị nạn của Canada, thì đúng ra là tôi mang ơn suốt đời. Mà không phải cái chương trình nhân đạo đó một mình Canada, bên Mỹ cũng có, các xứ bên Âu Châu rồi cũng có, bên Pháp, bên Đức rồi. Bây giờ Việt Nam mình là ở khắp thế giới rồi. Hai bác có kể lại cái kinh nghiệm của hai bác, kinh nghiệm chiến tranh, kinh nghiệm đi tị nạn và hội nhập đó, hai bác có thường kể lại với lại những thế hệ sau này không? Em nói thật, thường thì có thỉnh thoảng mà có cái dịp có cái chance thì kể cho mấy đứa con nó nghe, thành ra là tụi nó biết chứ, tối thiểu là tụi nó hiểu cộng sản communist là làm sao, phải không con? How you think? So do you talk a lot about with your parents about the experiences that they went through as refugees? Yeah, so probably more recently over the last few years they've talked a little bit more about it. I think growing up they never really talked a whole lot about it. I think they were more worried about making sure that we were taken care of and we were comfortable, and so I think me growing up here, I never really got a sense of how difficult things actually were for them at the time and even before that they came here. And I think that's probably a testament just I think their stoicism, and I think it's just that kind of mentality that I think they're just quite optimistic people as well. So you can kind of tell from them retelling it, they kind of emphasize the point that they're so lucky over and over again. And so they kind of emphasize that to us as well, kind of say, oh, you guys are really lucky, being where you are. And so we never really felt in any way that, things were difficult. And so we just felt like we belonged here, and that's just how things are. I mean, we could always tell that they were always busy, and they were always, didn't always have time where we can just hang out and just enjoy ourselves. But I don't think I ever remember thinking growing up that, boy, I wish things were not so difficult. I always thought things were quite happy, and they never worried that we wouldn't have enough food or we didn't have anywhere to stay. So I think the only time I started to slowly get more of the picture was probably when I was a bit older. They started telling a few more stories here and there. I remember growing up a few times, it was kind of funny because then sometimes my dad would suddenly tell me something like, I'll teach you how to not get bitten by a poisonous snake if you ever have to live in the jungle. I always used to think, that's such an odd thing to want to teach me. And so then sometimes I would ask him, why do you want to teach me that? And then he would say, oh, well, because I had to be in the jungle for a couple of years. And then, so sometimes I get a few stories here and there, but you would never go into real depth about how difficult things were. But I think as I got older and I got more curious, and then he started to explain things a bit more, and then I started to realize that, the stories tended to be, they're definitely more in-depth than, you kind of let on when you're just younger and you don't really understand what's going on. So you were just here sitting and listening to them telling, this is not the first time that you heard it? Actually, probably about half of it at least, I probably have never heard before, actually. So I kind of get snippets here and there, but they tend not to be very forthcoming about everything. I think that's just their nature, maybe. But yeah, I don't think they like to kind of portray their life as like this really difficult, hard, I think they almost want to, they like to portray it as, a very optimistic story. And so it's hard, I think it is hard for them to retell the difficult stories, to be honest. So for me personally, it's actually nice to hear it, because some of it I've never heard before, actually. So what do you think you and future generations of Canadians can learn from their stories? Oh, I think everyone can learn. I think quite a bit from it as well, actually. So, I mean, even me hearing it and in some ways experiencing just growing up with them, I don't think I could fully understand what it's completely like for what they went through. And I have kids of my own, actually, and so they're getting older too, and I have to try to, it's some of the same lessons I'm trying to teach them, that is, try to really
not take for granted what you have here. And so I do feel like, and I say this to them a lot too, is that, you know, Canada is probably one of the best places in the world to live in. And I still believe that now. And I really try to emphasize that to them. And I actually use their story as an example of why. And so just, you know, just the compassion and the generosity that was shown to us as a family when we got here. I don't know if I would say it's unique to Canada, but I think Canada is definitely one of the places that has, over the years, has done it probably one of the best. And so if you had to choose anywhere in the world to be born or be able to live, it would be hard for me to pick a better place. And so I almost have to try to emphasize that, especially to my kids, and just not have them kind of take it for granted and feel like, you know, entitled to everything that they get as well. And I think it's one of these things I try to emphasize to them too, is just that, you know, I think it's a good example of how there's a bit of a shared humanity with everyone. You know, it doesn't, even though we think that we're all so different, depending on where we come from, or our different cultural backgrounds, or our language, or, you know, how we live, ultimately, deep down, we're all basically the same. And so, and you know, it's a very good example. Sometimes we can't communicate that well, or we seem like we're all so different, but, you know, we all feel the same pain, we all feel the same joy, and we have, you know, we all still get the same out of, you know, if someone is generous to us, we still feel that appreciation. And I think it's something that we all can learn. And I don't know, it's just, it's nice to be able to see, it's nice to be able to see it in person, basically. Cháu xin hỏi cháu hỏi bác cái câu hỏi đó không? Bác nghĩ là thế hệ sau này học được cái gì qua cái kinh nghiệm của hai bác? Nếu mà qua cái cuộc đời của tôi, và nhất là từ khi mà phải bỏ nước ra đi và mình phải tìm cái sống trong cái chết, tìm cái tự do bằng cái mạng của mình, và được mọi người cần cái sự giúp đỡ của người khác, và những người ta đón mình, người ta giúp mình là không cùng tiếng nói với mình, không cùng màu da với mình, không có liên hệ mà gì với mình hết, mà chỉ là cái tình người thôi, mà giang tay ra giúp mình, thì mình phải cố gắng hết mình cái gì mình có thể làm được. The best we can do. Đó là cái câu nằm mà tôi học được trong cái cuộc đời của tôi khi mà hãy qua đây, để mà mình tự sống. Thành ra tôi lúc nào cũng nói cái gì mình cũng phải cố gắng, mình không có ỷ lại. Và mình biết thêm một ngôn ngữ, cái đó rất là quan trọng. Là mình làm việc như thêm một người. Thành ra mình là người Việt, mà mình chỉ biết có tiếng Anh không nếu thế hệ sau. Mà nếu mà mình là người Việt, mình biết thêm tiếng Anh, mình biết thêm tiếng Pháp như Canada này, là mình sẽ làm việc mình ắt như là ba người. Thành ra cái vấn đề, cái ngôn ngữ, cái communication nó rất là quan trọng. Thành ra mọi người đừng có, mấy con trẻ đừng có nghĩ mình là sanh đẻ đây, mình là người ở đây, mình là người Canadian, mình không cần biết tiếng Việt nữa, thì cái đó là một cái thiếu sót. Và những người có tư tưởng mình là người Việt, mình chỉ biết cần nói tiếng Việt thôi, không cần biết tiếng gì khác, thì cái cuộc sống của mình nó sẽ gặp rất là nhiều khó khăn. Tại vì những người xung quanh của mình, cái đó là cái cảm nghĩ, cái thu học, thì tôi đó là phải như vậy. Và mình quý trọng những cái gì mà mình có. Và tôi, đối với cá nhân tôi rất là mang ơn trong suốt cuộc đời của gia đình của tôi, là chúng tôi, gia đình tôi coi như là rất là may mắn, rất là lucky, là gặp rất là nhiều người giúp đỡ, mặc dầu là tôi không có kể tên ra đây, nhưng mà lúc nào mình cũng phải nhớ. Và một khi mình nhớ là mình phải làm cái gì để mình đáp lại cái lòng tốt của người ta, cái đó là cái không, có vậy thôi.
Cảm ơn cháu cảm ơn bác rất nhiều ạ. Thank you for taking part. Bác nhân cơ hội này bác chỉ cho cháu cái hình mà bác có trong tay ạ. Và cái bức tranh này đó, cái plaque này đó là gia đình chúng tôi nhận được khi mà được Canada nhận và đến phi trường ở Kuala Lumpur để mà lên chuyến máy bay mà qua Canada này đó, thì được một ông là đại diện cho chính phủ Canada tặng cho chúng tôi cái bức tranh này để mà kỷ niệm. Gia đình tôi là một trong những người trong gia đình tôi là người thứ 10.000 để mà trong cái chương trình của chính phủ lúc đó là chương trình 50.000 người được qua Canada được bảo lãnh trong cái chương trình bảo lãnh, thì gia đình tôi là người thứ 10.000. Và khi nhận được cái này rồi đó, thì cái mà làm cho chúng tôi xúc động nhất và chúng tôi phải cá nhân tôi là tôi cứ phải nhớ hoài cái câu chuyện mà ở phía sau của cái bức tranh này mà đọc, và hai chồng tôi cứ nhớ, và thành ra cái cuộc sống của chúng tôi khi ở bên đây là vẫn là theo cái con đường này. Và nhà Tâm đọc cho cái câu chuyện ở đây đi. So, a beaver story. Many years ago, there was an Indian village close to a lake. The lake had been created by a large beaver dam and inhabited by many beavers. The people of the village hunted the beavers for their beautiful warm pelts. One night, the chief of the village was found by one of the tribe, killed by an arrow. This arrow was a strange arrow, unlike those used by the villagers. After the funeral of the chief, his nephews set about trying to discover who had killed their uncle. They held a feast to which all of the people were invited, and they showed the strange arrow, hoping that someone knew to whom it belonged. A stranger dressed in a beaver garment arrived, and when he saw the arrow, he said, "This is my brother's arrow," and quickly departed from the house. Some of the villagers followed him to the edge of the lake, where he dived into the water and disappeared. As they watched, he reappeared on the far side of the lake in the form of a beaver. The hunters returned to the village to tell the people that a beaver had killed their chief. The people were very angry and went to the lake and destroyed the dam and killed all the beavers, including the great chief beaver who had killed their chief. From that day on, the people of that clan took the beaver to be their crest. This etched aluminum plaque is handmade in British Columbia, Canada. Thank you. Thì khi chúng tôi đọc cái câu chuyện này đó, thì tôi nghĩ rằng cái này là cái lời nhắn nhủ của chính phủ Canada đối với những người như chúng tôi đi tìm tự do. Và cái con đường kế tiếp chúng tôi phải làm là cái câu chuyện này. Cái đó, cái cảm nghĩ của tôi ngay khi mà chúng tôi đã nhận được cái gọi này. Dạ. Cháu cảm ơn bác.